Cái quái gì thế? Vừa nãy rõ ràng vẫn còn mặc quần áo. Chớp mắt một cái, đã cởi sạch rồi. Mình đang ở đâu đây? Tiêu Hành Vân, cuối cùng cậu cũng tỉnh rồi, cậu đã hôn mê 2 ngày rồi, làm đội trưởng Vương lo sốt vó lên được. Hôn mê 2 ngày. Nhớ ra rồi, mình bị hòn đá của tên vua trộm đó đập trúng vào mắt. Chạy mau, là tên tội phạm truy nã cấp S đó vua trộm đã đào liên tiếp 17 ngôi mộ chư hầu thái tuế. Ông đây đã phải vào sinh ra tử mới mang được món hàng xịn này ra khỏi mộ huyết thi. Đừng hòng ai lấy được nó. Cùng lắm thì cùng chết. Mắt mình đau quá. Vãi thật, cô ấy cũng không mặc đồ. Không đúng, có gì đó không ổn. Chẳng lẽ là do mắt mình bị đá đập trúng nên bị biến dị, kích hoạt khả năng nhìn xuyên thấu rồi. Tiêu Hành Vân, sao rồi? Có sao không? Trong người có thấy chỗ nào không khỏe không? Không có. Vậy được rồi, nếu không sao thì có thể xuất viện rồi. Có chuyện gì thì cứ liên lạc nhé. Quả nhiên là đã thức tỉnh, dị năng nhìn xuyên thấu rồi. Hơn nữa hình như mình còn có thể kiểm soát được nó. Quả nhiên có tác dụng. Dị năng biến mất rồi. Đỉnh, quá đỉnh luôn. Đúng là khả năng nhìn xuyên thấu trong truyền thuyết. Mình có thể tự điều khiển việc bật tắt. Tiêu Hành Vân, xuất viện thôi. Viện phí đội hành pháp đã nộp rồi. Đúng rồi, đồ đạc của cậu để ở ngoài cửa nhé. Đây là đồ cổ, mình bày bán ở vỉa hè. Không ngờ lại có thể nhìn thấu rõ mồn một thế này. Giàu to rồi, giàu to rồi. Sau này chẳng phải mình có thể giám định trong nháy mắt thật giả của đồ cổ và cả năm tuổi của chúng sao? Không chỉ có đôi thần nhãn này, những việc có thể làm không chỉ có mỗi việc giám định bảo vật đâu. Về nhà thôi, về nhà thôi. Thay bộ đồ rồi ra phố đồ cổ săn hàng hời thôi. À, đừng mà, cứu mạng với. Ứ tình không xong rồi. Ông chủ nhà, ông đừng làm thế. Dừng lại đi, không tôi báo cảnh sát đấy. Mỹ nhân nhỏ, cho tôi một lần đi. Tôi cho cô tiền, được không? Hứa Tình, em có ở trong đó không anh Tiêu? Cứu em. Ông đang làm cái gì thế? Mau giúp tôi báo cảnh sát với. Lão chủ nhà, lão muốn làm chuyện đó với tôi. Nói bậy, cô đang vu khống tôi. Các ngươi không có bằng chứng, đội hành pháp cũng chẳng làm gì được tôi đâu. Hừ, ngược lại là các ngươi đấy. Chuẩn bị dọn nhà đi, là vừa. Đậu. Dọn nhà thì tốt thôi. Có tiền thì sợ gì không thuê được nhà. Nhưng mà tôi đột nhiên nhớ ra một chuyện. Chuyện gì? Nếu ông đã bảo không có bằng chứng, thì lão tử đây đá cho ông thêm vài phát. Chắc là cũng chẳng sao đâu nhỉ. Đừng đánh nữa. Được lắm, các ngươi cứ đợi đấy cho tôi. Tôi sẽ không để các ngươi yên đâu. Ông cũng đừng hòng mà sống yên ổn. Nếu mà có bằng chứng, thì bây giờ tôi đã tống ông vào tù rồi. Cảm ơn anh Tiêu. Không ngờ được, bình thường anh nói năng chẳng ra đâu vào đâu, mà con người lại khá nghĩa hiệp đấy. Em đang khen hay đang xỉa xói tôi đấy? Đừng có như thế chứ. Cứu em một mạng mà chẳng thấy em khen lấy một câu. Đúng là tiểu thư đài cấp một thời. Vóc dáng này, gương mặt này. Tiếc là gia đình lại phá sản. Người ta ở trong lòng đã cảm ơn anh rất nhiều lần rồi đấy. Chỉ là không nói ra được bằng lời thôi. Vậy em thử đặt tay lên ngực rồi cảm ơn tôi lại lần nữa xem. Xì, biết ngay là anh chẳng có ý tốt gì mà. Cũng xấu xa y hệt lão chủ nhà. Anh Tiêu, chúng ta mau tìm nhà khác đi. Em sợ lão già dê đó lại tới nữa. Ừ, em nói đúng. Để tôi đi tìm ngay. Được, tối nay em về trường ngủ. Tốt nhất là tìm căn 2 phòng ngủ 1 phòng khách. Chỉ có 2 chúng ta ở thôi. À, chỉ có 2 chúng ta. Được, vậy tìm căn 2 phòng ngủ, 1 phòng khách Hạo Tử. Đây là chuyện liên quan đến hạnh phúc cả đời của anh mày đấy. Cậu cứ ở lại đây một mình đi. Mỹ nhân họ Hứa này không lẽ đang ám chỉ gì mình sao? Lô hàng này lấy từ bao giờ thế? Hóa ra phần lớn đều là đồ giả. Lỗ nặng rồi, lỗ nặng rồi. Nếu mình không có đôi mắt nhìn thấu này thì chẳng biết còn bị lừa đến bao giờ nữa. Miếng này thì là hàng thật, nhưng chất lượng kém quá. Không được, mình phải đến phố đồ cổ săn hàng mới được. Phải kiếm một mớ trước đã. Anh Tiêu, em mời anh ăn tối nhé. Coi như là để cảm ơn anh vì ơn cứu mạng ngày hôm nay. Đúng rồi,
Đôi mắt thần nhìn thấu này của mình có thể giám định bảo vật, thì vé số cào chắc cũng dùng được nhỉ? Ăn cơm với anh mới biết anh cũng chẳng dễ dàng gì. Hay là mình đi mua mấy tờ vé số đi đổi vận chút xem sao. Dạo này tôi xui xẻo thật sự luôn ấy. Sau khi bố tôi phá sản đợt này không biết nợ nần bên ngoài bao nhiêu mà kệ. Hay, đúng là phải đổi vận một chút. Chơi thế nào vậy? Tôi chẳng biết gì cả. Đơn giản lắm, cào ra xem có trúng thưởng không, hoàn toàn dựa vào vận may. Quả nhiên cái gọi là giải thưởng lớn, mấy trăm nghìn cơ bản là rất khó trúng. Trong đống này mệnh giá trúng thưởng lớn nhất hình như chỉ có 1 tệ. Tôi cảm thấy hôm nay vận may của mình bùng nổ rồi. Anh nghe tôi đi, đổi lấy 2 tờ này. Tôi học cao hiểu rộng lắm đấy anh, đừng có lừa tôi đấy nhá. Cái gì? 300.000. Tôi, không thể nào chứ. Đúng là thần nhãn có khác. Địch quá đi mất. Nhưng mà cái vận may này của tôi cũng chẳng ai bằng. Ở đại một cửa hàng mà cũng gặp được giải lớn nhất của vé số cào. Hai 10 tờ liên tiếp. Chúc bạn may mắn lần sau, cào 10 lần mà không trúng nổi một xu, chứ còn gì nữa. 200 tệ của tôi bay theo mây khói rồi. Thế tôi vẫn còn may, bỏ 50, trúng được 10. Anh Tiêu, 200 tệ. Tôi trúng rồi, 200. Người đẹp may mắn quá nhỉ, 10 tệ, trúng 200, đúng là đỉnh thật đấy. Ghen tị thật, lãi được 190. Tôi đã bảo là hôm nay vận may tốt mà. Cào tiếp đi, biết đâu lại trúng giải lớn lần nữa. Được thôi. Anh cũng qua đây cào giúp tôi đi. Ngón tay cào đến đau nhức cả rồi. Trời ơi! Anh Tiêu, anh mau ngắt tôi một cái đi. Có phải tôi lại trúng thưởng rồi không? Hình vẽ giống hệt hình của giải 1.000 tệ. Có phải tôi đang nằm mơ không? Không nỡ ngắt đâu. Ngắt đầu lắm. Xoa xoa là được rồi. Ghét ghê. Bao nhiêu người đang nhìn kìa. Anh Tiêu, tôi thật sự lại trúng thêm 1.000 tệ nữa rồi. 1.000. Trời đất ơi. Trúng 1.000 thật kìa, tôi chơi vé số cào bao lâu nay. Thú thật là chưa bao giờ thấy ai trúng 1.500 thì còn thấy rồi. Đúng vậy. Cô bé này vận may, tốt thật đấy. Anh Tiêu, anh có trúng không? Hay là tôi mua thêm 2 tờ nữa nhé? Đừng mua nữa, biết dừng đúng lúc đi. Em cũng trúng 1 tờ 1.000 này, 3 tờ kia thì chúc bạn may mắn lần sau. Còn 1 tờ nữa chưa cào. Anh cũng trúng 1.000 rồi anh. Vận may của anh hôm nay đúng là đỉnh của chóp luôn. Quả nhiên là đỏ hết phần thiên hạ. Trúng hộ cồi 2 tờ vé số thế này, quan hệ cũng xích lại gần nhau hơn rồi. Vận may gì mà trúng liên tiếp 2 tờ một vậy trời. Không được, mình phải mua vài tờ lấy hên mới được. Anh Tiêu, anh còn 1 tờ nữa không cào à? Cào chứ, chẳng qua lúc nãy chưa kịp thôi. Anh trúng thưởng rồi, cứ hét toáng lên, làm anh bị ngắt quãng luôn. Thế thì anh nhanh lên. Em cảm giác anh vẫn trúng tiếp đấy. Bởi vì vận may hôm nay của anh thực sự quá tốt luôn. Trúng rồi, lại trúng nữa rồi. Xem được bao nhiêu tiền thưởng nào. Vậy thật, 3 số không, ít nhất là 1.000. Lại 1.000 nữa, cái vận may này đúng là vô lý quá đi. Không phải 1.000, mà là giải lớn 300.000. Tận 300.000 luôn đó. 300.000, giải độc đắc, anh trúng giải lớn 300.000 rồi. Trời ơi, 300.000. Anh Tiêu, vận may hôm nay của anh thực sự quá tốt luôn. Đi thôi, đi đổi thưởng nào. Trừ thuế thu nhập cá nhân xong còn 240.000. Đi, anh mời em ăn bữa lớn. Đi, anh mời em ăn bữa lớn. Hi hi, vậy thì em không khách sáo đâu nhá. Hi hi, vậy thì em không khách sáo đâu nhá. Hào Tử chính là một người bạn cùng phòng khác của tôi và Hứa Tình người ở cùng phòng trọ, làm việc ở nhà đấu giá. Alo, Hào Tử, người anh em. Tối kia, công ty tôi có một buổi đấu giá ngọc phỉ thúy. Có không ít đồ tốt đâu. Có hứng thú tham gia không? Đấu giá à? Vậy thì thần nhãn của mình chẳng phải sẽ được dịp tỏa sáng sau tha hồ mà săn đồ hời rồi cất lên thôi. Đúng là săn hàng hời từ xổ số không dễ dàng như vậy. 2 ngày nay chạy khắp nửa cái thành phố này rồi mà vẫn chẳng cào trúng giải lớn nào. Với lại thần nhãn cũng không thể tiêu hao quá độ được. Anh Tiêu, anh chuẩn bị bao nhiêu tiền rồi? Tôi nghe nói đi đấu giá là dễ săn được hàng hời nhất. Béo à, cậu đừng có làm bừa. Tôi đưa cậu đến đây là để mở mang tầm mắt thôi. Chơi vui vài ván thì được chứ tuyệt đối đừng có chơi lớn đấy. Hiểu rồi, tôi chỉ có hơn 100.000 tiền cưới vợ này thôi. Cùng lắm là đấu giá 2 khối đá thô nhỏ về làm kỷ niệm. Thế thì được, nhưng mà thần nhãn của tôi là để đến đây săn hàng hời rồi đổi đời đấy. Trời đất ơi, đây là đá thô phỉ thúy sao? Còn nặng và to hơn cả tôi nữa. Giá khởi điểm là 35 triệu. Có bán cả căn nhà ở Thịnh Hải của tôi đi. Cũng không mua nổi đâu. Đừng có như nhà quê ra tỉnh thế chứ. Cứ hở tí là hốt hoảng, xem cho biết thôi. Anh Tiêu, kia là cái gì vậy? Không bỏ thầu. Những khối đá thô phỉ thúy này đều là đấu thầu kín.
Thấy tờ giấy kia không? Viết giá muốn mua vào đó rồi bỏ vào thùng. Ai trả cao nhất thì được. Đây chính là đấu thầu kín trong truyền thuyết sao? Đúng vậy, những món thầu kín này đều trên chục triệu cả. Chúng ta chắc chắn không có cửa rồi. Chỉ có 2 khối là hàng tốt thôi. 2 khối thì may ra hòa, vốn 6 khối còn lại toàn là đồ bỏ đi. Phe này mất mấy chục triệu bị hớ nặng rồi đây. Béo này, những món đấu thầu công khai giá rẻ ở bên cạnh kìa. Chúng ta có thể thử vận may một chút. Anh Tiêu, nhìn kìa đại mỹ nhân kìa. Trời ơi, chỉ cần nhìn một cái thôi là hôm nay đến đây không uổng phí rồi. Hình như là Thiên Kim tiểu thư nhà họ Cố, ở đế đô Cố Khuynh Thành. Nghe nói cô ấy đang chuẩn bị từ giới đồ cổ lấn sân sang lĩnh vực phỉ thúy ngọc bích. Xem ra lời đồn không sai. Đồ cổ đã đến giai đoạn bão hòa rồi chuyển sang đá quý phỉ thúy mảng trang sức này, cũng là điều dễ hiểu. Phải thừa nhận rằng vị thiên kim nhà họ Cố này quả thực đúng như lời đồn đẹp tựa thiên tiên. Tại sao thần nhãn của mình hình như đối với những miếng cổ ngọc chứa quả cầu năng lượng huyền bí này lại có một sự khao khát cực kỳ tham lam? Trong gần 100 miếng cổ ngọc, chỉ có 8 miếng phát ra dao động năng lượng kỳ lạ. Những nguồn năng lượng này hình như có một sức sống kỳ lạ khiến mình muốn chạm vào thử. Toàn thân thật thoải mái, ánh mắt trở nên tinh tường hơn. Sự mệt mỏi do dùng thần nhãn quá mức ban nãy cũng hoàn toàn biến mất rồi. Xin lỗi, tôi cũng không cố ý đâu. Viên đá này hỏng rồi thì cũng chịu thôi. Ai bảo thần nhãn của mình cần nó chứ. Nhưng còn chờ gì nữa chứ. Tám viên đá năng lượng đã được hấp thụ hết sạch. Đôi mắt bây giờ trở nên nóng ran. Trời ạ, mình chưa hề thi triển dị năng. Thần nhãn vậy mà ở khoảng cách xa thế này vẫn nhìn rõ một nội dung điện thoại. Năng lượng chứa trong miếng cổ ngọc này có thể giúp dị năng của mình thăng cấp. Không biết đôi mắt nhìn thấu sau khi thăng cấp sẽ có những thay đổi gì đây? Vậy mình sẽ thử trên người Cố Khuynh Thành xem sao. Vãi thật. Trước đây thần nhãn thấu thị chỉ có thể nhìn thấy đường nét dưới da, giờ đến cả lục phủ ngũ tạng cũng rõ mồn một như chụp CT. Lão Tiêu, mau chúc mừng anh đi, tao sắp yêu rồi. Cố Khuynh Thành đẹp quá, đời này tao không cưới ai ngoài cô ấy. Ha, thế thì chuẩn bị ế cả đời đi. Đừng nói là đời này đời sau nữa, mày cũng không có cửa đâu. Đừng có sắt mối vào tim tao nữa được không? Thôi, không bàn chuyện đàn bà nữa, để tao cho mày xem mấy mã số tao đã chọn nhìn thuận mắt cực kỳ cắt ra, chắc chắn sẽ lời to. Khối này giá khởi điểm là 8, tao đoán giá chốt cuối cùng phải tầm 4 vạn. Còn khối này giá khởi điểm 1 vạn 2 chắc chắn vượt quá 5 vạn. Chúng mình là dân bán vỉa hè người nghèo lại còn là lần đầu tham gia đấu giá đá thô thế này. Hay là cứ mua mấy viên đá thô nhỏ rẻ tiền trước đi, ví dụ như số 92 giá khởi điểm có 2 thôi, hay như số 167 có 900. Mấy viên đá thô đó nhỏ quá, cắt ra cũng chẳng đáng bao nhiêu tiền. Nhưng mà tao nghe mày vận may của mày lúc nào cũng tốt. Nếu giá chênh lệch không cao, tao sẽ thử đấu giá xem sao. Kính thưa các vị quý khách, buổi đấu giá trang sức nhà họ Tần sắp bắt đầu. Xin mời mọi người di chuyển lên khu vực đấu giá ở tầng 2. Đãi ngộ của người giàu đúng là khác bọt thật đấy. Phần lớn quý khách đã nộp tiền đặt cọc, thời gian cũng sắp đến, rồi buổi đấu giá chính thức bắt đầu. Mời quý vị nhìn lên màn hình lớn. Nhìn vẻ ngoài thì hạng nhất, nhưng bên trong lại là rác rưởi. Lão Tiêu, khối này thế nào, có đấu giá không? Không được. Vẻ ngoài tuy tốt, nhưng có thể chỉ ra loại đậu thô kệch. Đá thô mở cửa sổ, hoặc là xanh, hoặc là băng, nhưng bên trong đa phần là lừa đảo thôi. Bỏ tiền ra đấu giá khối đó, chẳng khác nào đem tiền đi biếu. Cũng đúng, khối này tao vẫn tin vào con mắt của mày. Đá thô phỉ thúy từ tệ đến tốt, loại đậu rác rưởi nhu trùng, băng trùng và cao cấp nhất là thủy tinh trùng. Nếu phân theo màu sắc, loại không màu là tệ nhất. Màu xanh là quý nhất, màu đỏ. Xếp sau màu vàng và màu tím, cũng có những màu pha tạp như xám, đen cực phẩm thông thường chỉ là rác. Ví dụ như loại lục đế vương đỉnh cao này. Chỉ có khối này là chưa mở cửa sổ, trọng lượng 6, 8 kg, ngoại hình đen bóng xen lẫn sắc nâu, giá khởi điểm 9. Khối phỉ thúy thô chưa mở cửa sổ này, giá sàn 9. Mỗi lần nâng giá không thấp hơn 1, hoặc là bội số của 1. Bây giờ bắt đầu đấu giá.
Quý khách 4.221, trả giá 30. Quý khách 336 trả giá 33. Đá chưa mở cửa sổ mà cũng có người tranh nhau. Khối đá này tôi nhất định phải có được. Là khối lục đế vương đấy. Giá cao nhất hiện tại là 48. Còn ai trả giá cao hơn không? Tiểu thư khối này, có muốn gom luôn không? Đã không nắm chắc thì không đấu giá. Chắc là một tên lính mới chẳng biết gì rồi. Bỏ ra 48 để mua một khối đá chưa mở cửa sổ thế này. 48 lần thứ nhất, 48 lần thứ hai, 48 lần thứ ba. Vâng, chúc mừng. Vị khách số 421, khối phỉ thúy thô này thuộc về anh. Yes, kích thích quá đi. Lão Tiêu, anh đúng là dám vung tay thật đấy. Khối đá thô đó đen thui như một cục than vậy. Sao anh dám chốt nó thế? Gần 50 tể lận. Tôi cảm giác khối này sẽ tăng giá mạnh nên mới ra tay. Tiếp theo đến lượt cậu rồi. Tôi phải bình tĩnh lại đã. Ồ, đúng là kích thích thật. Tiếp theo còn 2 khối nữa. 240 tiền thưởng này của tôi chắc phải dồn hết vào đó thôi. Nhưng mà đợt này biết đâu lại có thể giàu lên sau một đêm. Bước chân vào hàng ngũ triệu phú. Bây giờ tôi xin thông báo. Cuối cùng, vị khách sở hữu khối đá thô đấu thầu kín số 1 là cô Cố. Buổi đấu giá lần này chính thức kết thúc. Mọi người có thể đến khu giải thạch để mở khối đá mình vừa đấu giá được. Đi thôi lão Tiêu, mau đi mở đá thôi. Tôi cảm giác lần này có thể kiếm được 100 triệu. Có điều, nhà cô Tiên họ, cô này giàu thật đấy. Bỏ ra 52 triệu để mua một khối đá thô. 52 triệu để mua một khối đá bỏ đi. Đá bỏ đi à? Cậu đi trước đi. Tôi sang bên khu hàng ế xem sao. Biết đâu lại nhặt được món hời. Những khối đá không ai đấu giá. Thật ra bên trong không thiếu hàng cực phẩm. Tiếc là giá đấu cao quá. Tôi vốn dĩ không trả nổi. Nhưng sau khi đấu giá không thành thì có thể mua theo giá khởi điểm. Còn dư 90. Vừa hay có thể lấy được 2 khối. Chính là khối này phỉ thúy ngũ sắc. Viên đá này giá khởi điểm là 8 vạn. Lúc đấu giá thì giá cao quá. Căn bản là không mua nổi. Không ngờ lần này lại bị ế. May mà để tôi vớ được món hời. Phỉ thúy ngũ sắc so với tam sắc, đồ hiếm không cùng đẳng cấp đâu. Nhất là khối đá lớn thế này, ít nhất cũng phải tiền chục triệu. Còn một viên nữa là ngọc dương chỉ, vớ hời được một chút. 4 viên đá kia, cứ để đó đã. Giải mã một viên lục đế vương trước để thăm dò rủi ro thị trường xem sao. Tốt nhất là bán được ngay tại chỗ để cứu vãn cái ví đang trống rỗng lạnh lẽo này. Xong rồi, tiêu đời rồi. Giải liên tiếp 4 viên, những viên đá thô tôi coi trọng nhất đều cắt hỏng hết rồi. Đứng dậy đi, khóc lóc ở đây thì giải quyết được gì. Hơn 20 vạn là toàn bộ gia sản của tôi đấy. Đến 2 vạn tiền vốn cũng không thu lại được. Giờ chỉ còn mỗi viên cậu chọn giúp tôi thôi. Tôi chẳng buồn cắt nữa. Nam nhi đại trượng phu, thắng thua dựa vào bản lĩnh, khóc cái gì, đã lỗ hết đâu, chẳng phải còn viên cuối cùng sao. Nếu tôi là anh, tôi cũng sẽ cắt nốt viên đó. Cậu nói thì dễ lắm, thôi bỏ đi, chơi được chịu được. Lão tử không than vãn nữa, cắt luôn cả viên đá nát còn lại đi. Tên béo này đáng thương thật, mấy trăm nghìn tiền vốn đổ sông đổ bể hết rồi. Nhìn là biết Linh mới rồi, khóc ngay tại chỗ luôn. Ngoài việc làm trò cười cho thiên hạ thì làm được gì nữa. Đúng thế, hồi đó tôi cá cược đá ở hội chợ Miến Điện thua cả chục triệu mà mặt không biến sắc, sau đó bị vợ tát cho mấy cái mới khóc thành tiếng. Phiên đấu thầu kín của Thiên Kim tiểu thư nhà họ Cố hỏng rồi. Trời đất ơi. Không mở ra được phôi đẹp rồi. Một chốc mà lỗ mất mấy chục triệu. Đống rác rưởi gì thế này? Cắt một nhát từ chính giữa, chẳng thấy chút sắc xanh nào. Đấu thầu kín, đúng là lừa người. Mà phiên đấu thầu kín của anh Hứa, lúc nãy, đá thô cũng cắt hỏng rồi. Nhưng dù sao cũng là một khối nhu trùng khổng lồ. Cùng lắm là lỗ một nửa. Nếu mà vẫn còn muốn cắt à? Lời rồi, lời to rồi. Mọi người đến xem này. Viên đá thô phỉ thúy tôi mua, cắt ra lời rồi. Tôi cắt chúng hồng phỉ, băng trùng cao cấp. Chúc mừng anh La này. Khối đá thô số 92 mà anh ấy đấu giá được từ phần phỉ thúy đỏ đã lộ ra. Ít nhất cũng đáng giá vài triệu. Anh Tiêu, anh cảm ơn chú nhiều lắm. Mai mời chú đi club chơi, tiền bán được lát nữa sẽ chia cho chú một nửa. Đừng đùa, anh không phải hạng người đó đâu. Mẹ kiếp, nói to thế làm gì, chú không cần sĩ diện nhưng anh cần mà. Anh La, khối đá thô này có cắt tiếp không? Tiếc tiệt, cắt sai vị trí nên lãng phí rồi. Lẽ ra có thể làm được một chiếc vòng tay và mặt dây chuyền. Giờ chỉ có thể làm mấy cái mặt dây chuyền thôi. Nhưng chỉ cần không cắt hết ra, không nhìn thấy phân bố bên trong, vẫn có thể bán được giá cao. Thiên Kim tiểu thư nhà họ Cố chắc sẽ khá hứng thú đấy. Béo à, đừng cắt nữa. Đúng đó, nghe lời cậu em này đi, cắt hỏng thì lại mất hay.
tôi trả 2 triệu để mua lại khối đá phỉ thúy thô này. Ông chủ Hoàng Tâm địa đen tối quá đấy. Hồng phỉ băng tốt thế này mà ông chỉ trả 2 triệu, tôi trả 3 triệu, chốt giá luôn để thể hiện thành ý của tôi. Nhà họ Cố, chúng tôi trả 4 triệu, mong các vị đồng nghiệp thông cảm cho nhà họ Cố, mới gia nhập ngành trang sức đang rất cần nguyên liệu cực phẩm để phô trương thanh thế. Nếu có gì đắc tội, xin hãy lượng thứ. Quả nhiên cô ta đang rất cần đá thô. Tôi vẫn muốn cắt tiếp. Không, anh không muốn đâu. Không cắt nữa, đùa tí thôi. Tôi nghe lời anh em của mình. Nếu không ai trả giá cao hơn thì tôi sẽ bán cho mỹ nữ này với giá 4 triệu. Nhà họ Cố đã chi 52 triệu để mua khối đá thô đấu giá kín kia, nhát cắt thứ hai vẫn không ra gì. 52 triệu đấy, đổ sông đổ biển hết rồi. Bác thợ phiền bác mở giúp cháu khối này với. Chỉ cần mài nhẹ một lớp mỏng ở đây thôi. Tên này lúc nãy cứ nhìn mình chằm chằm đầy dâm tà, chẳng lẽ hắn thật sự có bản lĩnh chọn đá sao? Trời đất ơi, thấy màu xanh rồi, có khả năng là lục đế vương cực phẩm. Cái gì? Sao có thể chứ? Băng lục cực phẩm, rất gần với lục đế vương, thắng lớn rồi, thắng siêu lớn luôn. Đúng là rất có khả năng là lục đế vương. Chỉ mới một vết cắt này thôi cũng phải vài triệu rồi. Ít nhất là vài triệu, nhưng cũng có thể là xanh toàn bộ, mà cũng có thể bên trong bị nứt. Vật phẩm đấu giá số 54 này, giá khởi điểm là 9.000 tệ, được anh Tiêu đấu giá với mức 48.000. Sở dĩ để giá rẻ như vậy là vì mấy vị giám định không đánh giá cao nó. Cái gì? Mới có 48.000 thôi sao? Giàu to rồi. Tỷ lệ lợi nhuận này. Anh Tiêu, tôi có thể phỏng vấn anh một chút không? Lúc đó, anh đã suy tính điều gì mà lại đấu giá khối đá thô này? Tôi cũng là lần đầu đấu giá đá thô, thật ra chẳng hiểu gì cả. Chỉ là thấy khối đá này trông khá vừa mắt, giá lại không đắt. Thế là thử đấu giá xem sao. Lần đầu mà đã may mắn như vậy, chắc mọi người đều ghen tị đến phát điên mất. Tôi cũng thấy thằng nhóc này gặp vận may cứt chó rồi. Băng lục đấy, chất lượng còn cao hơn khối băng hồng lúc nãy, to hơn, đáng giá hơn. Chúng ta mải nghe người dẫn chương trình chém gió hình như quên mất thợ cắt đá vẫn đang cắt kìa. Chẳng lẽ ông ấy còn định cắt thêm một mặt nữa sao? Đừng cắt nữa, bây giờ dừng lại đi, tôi trả 5 triệu. Không vội, đã cắt rồi thì phải cắt cho xong. Làm nửa chừng rồi dừng lại, không phải phong cách của tôi. Ha, chú, em tuổi còn trẻ nhưng lại là tay lái lụa đấy. Đường xấu thế này mà cũng đua xe được, tôi bái phục đấy. Có phải cao thủ hay không xem cậu ta cắt mấy lần tới là biết ngay. Đua xe cái con khỉ ấy. Tôi chỉ đang nói sự thật thôi được không? Xanh rồi. Lại xanh nữa rồi. Vẫn là băng lục. Đẹp quá. Băng lục cả hai mặt. Chẳng lẽ là nguyên một khối đá thô băng lục sao? Cái này ít nhất cũng 15 triệu đấy. Vãi thật. Cả hai mặt đều ra màu xanh đáng giá hơn nhiều so với chỉ ra một mặt. 15 triệu, tôi lấy khối này. Anh Tiêu, anh thấy thế nào? Cô ra giá ngay từ đầu cao quá. Thế này là không cho mấy người. Chúng tôi cơ hội nào rồi? Cả hai mặt đều ra màu xanh, độ rủi ro vẫn còn quá lớn. Ai biết được hai mặt còn lại tình hình thế nào, liệu ở giữa có bị nứt gãy không? Hơn nữa màu sắc này vẫn còn cách xa đẳng cấp lục đế. Vương 2 triệu là kịch trần rồi. Anh Tiêu thấy, sao có thể nhượng lại cho tôi không? Tôi đã vẽ thêm 2 đường nữa rồi, phải cắt hết theo những đường này đã mới tính đến chuyện có bán hay không. Nếu giá tăng mạnh thì tôi đương nhiên vui, còn nếu lỗ thì coi như đóng học phí. Nếu anh Tiêu đã quyết định như vậy thì chúng tôi sẽ chờ xem sao. Chật. Màn làm màu này tôi chỉ cho 9 điểm thôi, 91 điểm còn lại để dành cho con cháu. Học phí hàng chục triệu đúng là dám chi thật đấy. Nhìn bộ quần áo trên người, cậu ta chắc còn chẳng quá 1.000 tệ. Chưa bàn đến chuyện khác, chỉ riêng tâm. Thế này thôi. Tôi cũng nể sát đất rồi. Nếu là tôi mà mở ra được một khối đá thô lục băng dương trị giá hàng chục triệu, bất kể lớn nhỏ, thì đã sớm sướng điên lên rồi. Đại ca, từ nay anh là đại ca ruột của em, anh thần sầu quá đấy. Lần đầu chúng ta đi cược đá mà anh đã kiếm được một khối lục đế vương rồi. Chỉ có một phần nhỏ diện tích là đạt đến cấp độ lục đế vương thôi, phần lớn đều là lục băng phiêu. Phải anh đẹp trai, anh nói gì cũng đúng. Tăng rồi lại tăng nữa rồi. Mặt thứ ba cũng ra màu xanh cùng một chất lượng, cùng là lục băng. Trời đất ơi, mặt cuối cùng chắc tôi không cắt nữa đâu. Cả 4 mặt đều xanh. Bác thợ tiếp tục cắt đi. Tôi đã nói cắt 4 mặt thì sẽ là 4 mặt, thiếu một mặt cũng không được. Đôi mắt thần này của mình đã nhìn thấu hết rồi. Nhưng để cho chắc ăn, vẫn nên xem thực tế lúc cắt ra. Có gì khác so với những gì mình nhìn thấu không? Anh Tiêu 20 triệu. Tôi nghĩ anh có thể nghiêm túc cân nhắc thành ý của trang sức nhà họ Cố chúng tôi. Đây là danh thiếp của tôi. Sau này có phôi đá nào tốt luôn, chào mừng anh liên hệ với tôi. Tôi e là cả đời này, chỉ có mỗi lần này là gặp may thôi. Anh Tiêu khiêm tốn quá rồi. Người này chắc chắn là một cao thủ, hơn nữa lại bình tĩnh như vậy. Lúc này anh ta nhìn mình kiểu dê sồm, chắc chỉ là ảo giác, thôi trách lầm anh ta rồi. Cắt ra rồi.
Xanh cả 4 mặt luôn, phát tài rồi, giàu to rồi. Trời đất ơi, không ngờ anh ta cược thắng thật, 4 mặt đều ra xanh, không phải dạng vừa đâu. Khối phỉ thúy chính dương lục lớn thế này, bên trong chắc chắn có trùng đế vương lục, cho dù chỉ là trùng băng hơi kém một chút, cũng đáng giá hàng chục triệu. Tôi trả 22 triệu anh Tiêu anh, có thể cân nhắc một chút trang sức lão phụng chúng tôi. Xì keo kiệt thật đấy, đã ra xanh cả 4 mặt rồi, mà mới trả có 22 triệu, tiệm trang sức Trung Kim, tôi trả 23 triệu. Trang sức họ, của tôi, trả giá 25 triệu, thành tâm muốn mua, giữ, mức giá cao nhất. 26 triệu. Thiếu gia nhà chúng tôi trả 26 triệu. Chất lượng khối đá phỉ thúy này rất tốt, nhà họ Tần tôi gần đây sắp tham gia cuộc thi trang sức quốc tế, đang rất cần nguyên liệu cực phẩm, nên mới không kìm được mà cạnh tranh với các vị khách quý ở đây. Tần thiếu, là ông chủ của nhà đấu giá, vừa đá bóng, vừa thổi còi, là không ổn lắm đâu, nha. Không hẳn vậy, tôi chỉ là cá nhân thích khối phỉ thúy này, muốn mua về làm bộ sưu tập cá nhân, nhà họ Cố muốn lấn sân sang ngành trang sức thì cũng không thể ngăn cản đồng nghiệp làm ăn bình thường chứ. Nếu đã vậy, thì cứ theo quy tắc làm ăn mà làm đi 30 triệu, khối phỉ thúy này nhà họ Cố, tôi chốt rồi. Thôi. Tần thiếu thấy sao? Cố tiểu thư thật hào phóng, giá này tôi không theo nổi. Không ngờ nhà đấu giá họ Tần của tôi, trong đống phế liệu khởi động, lại có thể cắt ra được đế vương lục cực phẩm tăng giá mạnh. Thật khiến người ta kinh ngạc. Thật không ngờ tới luôn. Cố Khuynh Thành vừa mới ra tay, hắn đã chùn bước rồi, chiêu trò này đỉnh thật đấy, đúng là cáo giả mà. Vậy thì khối phỉ thúy này của tôi thuộc về Cố tiểu thư, thuộc về trang sức họ Cố rồi. Sau này, nếu có nguyên liệu tốt, hãy cứ liên hệ với tôi, bất cứ lúc nào. Kích thích quá đi, một viên đá thu lời dòng 30 triệu, giàu lên sau một đêm, vẫn còn 4 khối nguyên liệu nữa. Chuồn thôi. Về nhà mua mấy cắt đá, tự mình mở vậy. Chẳng trách mấy đại gia sư, Tầm Phỉ, Thúy Ngọc Bích trong giới đều ở biệt thự, mà lại còn có hầm ngầm nữa. Thuê cái biệt thự này để đá thô quả nhiên là tiện thật. Biệt thự này được đấy, nhưng mà anh Tiêu à, tài sản của anh cả chục triệu rồi mà vẫn còn đi thuê nhà sao? Hay là mai chúng ta đi đặt 2 chiếc xe sang để khoe mẽ chút đi. Mua xe sang làm gì, xe đạp công cộng không tốt sao? Với lại tôi còn phải để dành ít tiền để đầu tư vào đá thô và trang sức. Anh Tiêu đây, chính là đi xe đạp công cộng mà anh nói đó hả? Béo à, chắc chắn là tôi bị cậu kéo thấp chỉ số thông minh xuống rồi. Nếu không sao tôi lại đi mua xe, chứ còn mua loại đắt thế này nữa. Không biết là ai đòi vào xem xe nhỉ? Ngay cả chiếc Porsche 911 này của tôi cũng là do cậu giới thiệu cho tôi đấy. Anh Tiêu anh đợi em với. Hứa Tình em đồng ý làm bạn gái anh nhé. Triệu Khải, tôi nói, anh có phiền không hả? Tôi đã nói rồi, tôi không muốn tìm bạn trai. Anh Tiêu. Mỹ nữ cần giúp gì không? Có người này cứ bám theo tôi mãi suốt ngày đòi kết bạn WeChat, tôi không đồng ý. Thì anh ta cứ lì ra không chịu đi. Hứa Tình đừng quậy nữa, chúng ta là bạn cùng lớp mà anh muốn kết bạn WeChat với em thì có sao đâu. 3 năm rồi tâm ý của anh đối với em thế nào chẳng lẽ em không rõ sao? Chú em mà người đẹp người ta không muốn cậu còn bám theo nữa. Mỹ nữ. Tôi thấy cô đi một mình cũng khá nguy hiểm. Hay là chúng ta đi cùng nhau đi. Cô muốn đi đâu tôi cũng đi cùng. Anh đáng ghét thật đấy, cố tình chọc tức bạn học của tôi. Anh ta tính cách không tốt đâu, sẽ phát điên lên đấy. Để anh ta bỏ cuộc đi, sau này không bám theo cô nữa chẳng phải là giải quyết dứt điểm một lần luôn sao? Hứa Tình em thả đi theo một tên lưu manh cũng không chịu đồng ý sự theo đuổi của anh sao? Chúng ta không hợp nhau, anh sẽ tìm được người tốt hơn thôi. Được. Các người giỏi lắm. Có phải tôi làm hơi quá rồi không? Không, tôi chẳng thích anh ta chút nào, thậm chí là cực kỳ ghét. Anh ta bám theo tôi suốt 3 năm rồi. Dạo gần đây không biết nghe ngóng từ đâu nói nhà tôi phá sản nợ 300 triệu còn đưa ra những yêu cầu rất quá đáng. Được rồi, vậy lên xe đi. Cái này chiếc xe này thật sự là của anh sao? G-Class, luôn kìa. Không phải cho anh Tiêu, anh giàu lên từ khi nào thế? Vậy nên chuyện là như thế này. Chiếc xe này là của bạn anh. Được rồi. Em cứ tưởng anh đột nhiên phát tài rồi chứ. Hay, nếu nó thực sự là của anh, thì tốt biết mấy. Mong anh Tiêu của em thành đại gia đến thế sao? Ha ha ha. Em chỉ nghĩ vậy thôi. Dù sao thì kiếp này của em, kiếp này coi như không ngóc đầu lên nổi rồi. Ôi trời, sao em lại khóc thế? Anh Tiêu dạo này áp lực của em thực sự quá lớn. Chủ nợ thúc ép. Không chỉ Niêm Phong nhà em mà bố mẹ em cũng sắp suy sụp tinh thần rồi 300 triệu. Ai mà trả nổi chứ? Anh Tiêu em, có phải chúng ta đi nhầm chỗ rồi không? Ở đây đắt đỏ quá. Em có bạn học được đại gia bao nuôi ở đây đấy. Anh hiểu mà. Không nhầm đâu. Căn nhà chúng ta thuê chính là ở đây. Tiêu Hành Vân anh đừng đùa nữa. Trò đùa này không vui chút nào đâu. Bây giờ ai kiếm tiền cũng chẳng dễ dàng gì. Anh đừng vì sĩ diện mà gồng mình thuê biệt thự. Không cần thiết đâu mà. Chẳng phải vừa nãy anh đã nói với em rồi sao?
Bạn anh dạo này đi nước ngoài rồi. Chiếc xe đó với cả căn nhà này nữa cho người khác thuê thì không yên tâm, nên mới nhờ anh trông nom giúp, chỉ cần trả tiền điện nước là được. Hì hì, em đã bảo mà. Anh cũng không phải hạng người hám danh hời hợt. Nhưng em nhớ là nhà anh ở làng quê hẻo lánh. Sao lại quen được người bạn đại gia giàu có thế này? Chuyện này nói ra thì dài lắm. Thực ra tổ tiên nhà anh cũng từng giàu sang lắm. Thôi không nói nữa. Chúng ta vào xem nhà trước đi. Mời vào. May mà anh trông nhà giúp bạn, chứ không thì thuê cả căn biệt thự này. Mỗi tháng cũng phải mất ít nhất cả 100 triệu. Tiền lương hai đứa mình cộng lại cũng chẳng đủ trả tiền thuê một tháng. Trông nhà gì mà trông nhà. Em nói nghe như anh là con husky ấy. Cái này gọi là chăm sóc nhà cửa, hiểu không? Em hiểu mà. Cái lòng tự trọng đáng thương đó của đàn ông, các anh nhất định phải được để ý rồi. Mấy xể đá. Được, anh cứ mang qua đây đi. Cuối cùng cũng đến rồi. 4 tảng đá còn lại, có thể thoải mái xẻ ra xem thử rồi. Cắt miếng này trước đi, viên đá thô loại tử liệu này dễ cắt nhất. Dưới lớp vỏ toàn là màu sắc cấp độ ngọc mỡ cừu, cứ cắt thẳng ở giữa là được. Có thần nhãn nhìn thấu việc cắt đá, đúng là quá đơn giản. Miếng này theo giá thị trường bán 5-6 triệu, không thành vấn đề. Nếu có người cạnh tranh, có lẽ giá còn cao hơn. Chút cửa sổ này vẫn chưa đủ. Đá bên trong toàn là phỉ thúy ngũ sắc thì phạm vi cắt ra chắc chắn càng lớn càng đáng tiền. Sướng quá, cảm giác cắt đá thế này đúng là gây nghiện. Tiếp tục nào, còn 2 miếng nữa. Xong rồi. Xin chào, ai đấy ạ? Có phải cô? Cô không, tôi là Tiêu Hành Vân. Mấy ngày trước ở buổi đấu giá người đã mở ra được màu xanh đế vương ấy. Hóa ra là anh Tiêu, tôi nhớ anh, có chuyện gì không? Ai? Cô, chuyện là thế này. Trong tay tôi còn mấy miếng đá phỉ, thúy thô có chất lượng khá tốt. Đều là hàng đã cắt ra rồi, muốn hỏi xem cô có hứng thú lấy không? Ồ, đều là hàng chất lượng thế nào? Một miếng phỉ thúy ngũ sắc cấp độ nhu bằng. Một miếng phỉ thúy xanh nhạt chủng thủy tinh. Một miếng nhu băng nền trắng điểm xanh, vị trí trung tâm có một mảng xanh toàn bộ. Miếng cuối cùng là tử liệu cấp độ mỡ cừu kích thước khá lớn. Mấy ngày trước, ở buổi đấu giá, đã tổn thất mấy chục triệu gia tộc, đang có nhiều ý kiến về tôi. Nếu những gì anh ta nói là thật, thì... Cô còn đó không? Tôi đây, thế này đi, cửa hàng trang sức Cố Thị của chúng tôi đang sửa chữa. Anh có thể đến kho của chúng tôi, vừa hay có chuyên gia giám định ở đó, để họ xem giúp cho sẽ đưa ra cho anh một mức giá hợp lý. Anh đến rồi à? Được, tôi ra ngay đây. Bốn tảng đá ở trong cốp xe. Bạch ngọc mỡ cừu thượng hạng, còn có cả chủng kính nữa. Phỉ thúy ngũ sắc. Phỉ thúy ngũ sắc được mở cả 4 mặt, chắc chắn là một phôi nguyên khối luôn. Không ngờ tới 4 khối nguyên liệu này còn tốt hơn cả những gì tên này mô tả trong điện thoại. Tiêu tiên sinh, mời. Khối nguyên liệu lớn trị giá 52 triệu đấy, cố Khuynh Thành chắc vẫn chưa từ bỏ ý định đâu. Muốn xem bên trong có hàng thật không? Cũng được. Bên trong đúng là có hàng thật, chỉ là hơi nhỏ một chút, nhưng phải cắt rất nhiều nhát mới phát hiện ra được. Nếu không gặp cao thủ, e là đã bị cắt hỏng rồi. Chất lượng không tệ trong ngoài như một khối ngọc mỡ cừu này. Nhìn dấu vết bột ở cạnh này, chắc là vừa mới được cắt ra. Rất mịn màng, đúng là cực phẩm. Giám định của tôi cũng giống như của sư phụ, là khối phỉ thúy ngũ sắc này cũng là hàng hiếm trên thị trường, rất hiếm thấy, tiểu thư. Có thể mua trọn gói cả 4 khối đều là đồ tốt cả. Sư phụ Lạc, vậy ông thấy giá trọn gói bao nhiêu thì hợp lý? Tổng giá, trang sức nhà họ Cố, chúng tôi có thể trả đến 28 triệu. Ôi trời đất ơi, mức giá mà những người này đưa ra còn cao hơn cả mức tôi định giá. Tôi cứ tưởng 26 triệu là kịch kim rồi chứ. Nhà họ Cố này đúng là danh gia vọng tộc giàu nứt đổ vách thật đấy. Anh Tiêu, chúng tôi rất hài lòng với số nguyên thạch của anh, hơn nữa định giá cũng rất sát với giá thị trường. Nếu anh không hài lòng với mức giá chúng tôi đưa ra thì vẫn có thể thương lượng thêm. Xem ra nhà họ Cố thực sự đang rất gấp muốn tiến quân vào ngành trang sức nên không tiếc tiền thu mua cao hơn giá thị trường. Thì thực ra để đấu giá được mấy khối đá này tôi đã tốn không ít thời gian mua cả đống phế liệu mới mở ra được mấy món cực phẩm này đấy. Đây là lần đầu chúng ta hợp tác, giá cả có thể nhích lên chút nữa được không? Anh Tiêu, đây là lần thứ 2 hợp tác rồi. Thế này đi, trang sức nhà họ Cố chúng tôi đang trong giai đoạn chuẩn bị cần một lượng lớn nguyên liệu cực phẩm, có thể thu mua với mức giá cao hơn thị trường một chút. 29 triệu thấy sao?
Được, tiểu thư họ, cô đúng là hào phóng. Vậy cứ quyết định thế đi, 29 triệu chốt giá. Hợp tác vui vẻ. Hợp tác vui vẻ. Xem thử đi anh Tiêu. Anh có hứng thú xem qua khối phỉ thúy mà chúng tôi đấu giá được mấy hôm trước không? Được chứ, để tôi xem nào. Tiểu thư cả hai chúng tôi đều thấy khối nguyên thạch này không nên cắt, tỷ lệ thất bại là rất cao. Cô nhìn mảng vân đen này xem, còn cả vết nứt đá ở đây nữa. Qua phân tích quang phổ bên trong, không thể nào có trùng nước tốt được. Tôi không đồng ý với kết quả giám định của hai người. Tôi cho rằng mảng vân đen này chính là dấu hiệu lộ ra của phỉ thúy trùng nước tốt, giống như vết thấm màu trên lớp vỏ của ngọc cổ vậy. Có thể cách không dám nói là sẽ lời to, nhưng ít nhất cũng hòa vốn. Sư phụ Lạc, ông đang đánh cược đấy à? Đúng vậy, rủi ro này lớn quá. Đúng rồi. Cậu thanh niên này chắc là có chút thực lực đấy. Hay là nhờ cậu ấy xem giúp đi. Anh Tiêu, anh thấy khối đá thô này thế nào? Sẽ lời hay lỗ đây? Hả? Hỏi tôi sao? Tôi chỉ là lính mới trong giới đổ thạch thôi, chẳng hiểu biết gì cả. Tất cả đều dựa vào may mắn. Tôi cũng không nhìn chuẩn được. Anh Tiêu khiêm tốn quá rồi. Thế này đi, nếu anh có thể đưa ra một dự đoán chính xác, sau khi cắt ra, bất kể kết quả ra sao, tôi đều sẽ trả anh 1 triệu phí. Xem giúp, anh thấy thế nào? Phí xem giúp ư? 1 triệu. Hình như tiền hoa hồng phí xem giúp được tính dựa trên giá gốc của nguyên liệu khoảng 1/10 nhỉ? Vậy thì khối nguyên liệu này chắc chắn không đáng giá 10 triệu. Hơi to rồi. Cuộc sống của người giàu các cô đều đơn giản và mộc mạc thế. Này sao? Chỉ một câu nói bâng quơ mà đơn vị toàn là tiền. Triệu. Anh Tiêu cứ đùa. Với điều kiện là bất kể lời hay lỗ thì phải dự đoán chính xác. Quả nhiên 1 triệu tiền hoa hồng này cũng không dễ kiếm vậy đâu. Được thôi. Tôi thấy nó sẽ lời. Lời bao nhiêu thì không chắc chắn được. Nhưng tuyệt đối là có lãi. Tại sao chàng trai trẻ nói thử lý do của cậu xem? Tôi chỉ dựa vào cảm giác thôi. Một lính mới như tôi kiến thức lý thuyết đương nhiên không thể sánh được với các bậc tiền bối ở đây. Thật là nực cười. Chúng tôi giám định phỉ thúy ngọc bích cả đời, rồi chẳng lẽ lại không bằng cái cảm giác của một người trẻ tuổi như cậu sao? Điều này thật quá hoang đường, thật quá nực cười. Giám định đá phỉ thúy thô, 1 là nhờ thị lực, 2 là nhờ kinh nghiệm, 3 là nhờ may mắn, duy chỉ có tuổi tác là không liên quan. Nếu xét về tuổi tác tôi còn lớn tuổi hơn tất cả các anh. Mà có thấy các anh nghe lời tôi đâu. Thôi nào, các vị sư phụ đừng cãi nhau nữa, khác ngành như cách núi, bất kể kết quả thế nào, tôi đều cảm kích sự nỗ lực của mọi người. Tôi nhờ anh Tiêu, giám định giúp không liên quan đến kỹ thuật, thật ra chỉ là muốn tìm thêm một lý do để cắt đá thôi. Giờ đã có lý do rồi, vậy thì cắt đi. Được, nếu cô đã nói vậy thì cứ cắt đi, dù sao chúng tôi cũng đã cố gắng hết sức rồi. Cho dù cắt ra mà lỗ thì cũng không thể trách chúng tôi không cảnh báo trước. Anh Tiêu, anh thấy sao? Thôi được rồi, đã giúp thì giúp cho chót vậy. Tôi thấy cắt thế này thì thỏa đáng hơn. Anh Tiêu, tại sao lại phải cắt như thế? Tôi nghĩ chỗ này sẽ có một vết nứt tự nhiên, tức là trên lớp vỏ chiều sâu của vết nứt này kéo dài xuống cắt như thế này. Vừa hay có thể bớt được một đường cắt, cũng có thể hạn chế tối đa việc lãng phí nguyên liệu. Tôi chưa từng thấy ai không dựa vào công cụ và thiết bị, mà nhìn một cái là ra ngay vết nứt để cắt. Đúng là tuổi trẻ, đừng có ăn nói hàm hồ như vậy. Được, tôi tin cậu vậy, cứ cắt như thế đi. Phòng giải thạch chuyên nghiệp phải nhanh chóng xây xong, đặc biệt là về phương diện cách âm. Vâng thưa sếp, cố ngày mai sẽ xong xuôi ạ. Cô Cố đã cắt xong rồi ạ, đang xối nước vào phôi. Thế nào rồi, có trùng không? Hay là cứ để mấy vị sư phụ xem sao? Được, để tôi xem. Trúng rồi. Trúng lớn rồi. Chúc mừng cô Cố. Không ngờ lại trúng. Đúng là nghề nào nghiệp nấy. Kinh nghiệm của chúng ta có phong phú đến đâu thì cũng có lúc nhìn lầm, nếu không thì đã thành triệu phú từ lâu rồi. Tôi phục rồi. Vị trí đường cắt hoàn toàn khớp với đường đã vạch, cứ như thể tận mắt nhìn thấy từng đường vân vậy. Có thể cho tôi biết cậu làm thế nào được không? Tôi chỉ là may mắn thôi. Mấy vị sư phụ xin đừng để tâm. Kiến thức và kinh nghiệm của các chú là bảo vật vô giá, còn vận may của cháu chỉ đáng giá 1 triệu thôi. Lần này thực sự cảm ơn anh Tiêu đã cho mượn mắt. Đi chuyển cho anh Tiêu 1 triệu. Khi nhập khoản ghi chú là phí nhờ xem đá. Vâng thưa sếp Cố, tôi đi làm ngay đây ạ. Anh Tiêu, sau này có phôi nào tốt, nhất định phải nhớ đến chúng tôi nhé. Trang sức Cố thị, nếu có dự án hợp tác khác, cũng có thể liên lạc với tôi, bất cứ lúc nào. Chuyện nó dễ thôi. Được cô coi trọng như vậy. Sau này có cơ hội nhất định sẽ ưu tiên hợp tác. Hiện giờ cộng hết các thẻ ngân hàng, lại đã có hơn 50 triệu tiền mặt rồi. Đã đến lúc đi miền Nam thử vận may một chút. Cô tạm biệt.
Cái nơi Thịnh Hải này chỉ có thể làm ăn nhỏ lẻ thôi, toàn là hàng thừa. Người ta chọn xong phôi đá phế liệu. Phôi đá thực sự tốt, vẫn phải ở miền Nam các thị trường đá quý lớn. Điểm dừng chân tiếp theo, miền Nam chinh phục đỉnh cao tài sản mới. Cố tổng Tiêu Hành Vân này có chút kỳ lạ nhỉ. Trước đây chưa từng nghe nói trong giới cực thạch có nhân vật này, với lại cách ăn mặc của anh ta cũng không giống người có tiền. Chiếc Mercedes G-Class này cũng là mới mua. Mỗi người đều có bí mật riêng, với tư cách là đối tác kinh doanh tốt nhất, đừng nên dò xét, chỉ cần có thể mang lại lợi ích cho chúng ta, phải giữ thái độ tôn trọng. Vâng cố tổng, tôi cũng chỉ là ở trong lòng. Nghĩ ngợi linh tinh thôi, đừng có mà nghĩ đi làm việc đi. Tiêu Hành Vân, anh rốt cuộc là người như thế nào nhỉ? Anh Vân, khi nào chúng ta đi miền Nam chơi cực thạch? Chắc trong 2 ngày tới thôi, tôi sắp xếp xong việc ở Thịnh Hải này là khởi hành. Tôi nghe người ta nói gần đây, miền Nam sắp tổ chức mấy hội chợ triển lãm đá thu phỉ thúy quy mô lớn, chắc là sẽ có không ít phôi tốt xuất hiện. Mình có thần nhãn thấu thị, đến bãi cực thạch phát tài cũng hợp lý thôi nhỉ. Nếu lúc về tiền của chúng ta chưa thua sạch thì ngồi khoang hạng nhất. Ông quên rồi à, ông mở liên tiếp 3 khối đá thải đáng sợ thế nào rồi sao? Hai vị là Tiêu tiên sinh và La tiên sinh phải không? Không ngờ lại khéo thế, mấy ngày trước chúng ta từng gặp nhau ở tiệm trang sức họ. Tên còn trò chuyện vài câu nữa. Ông là? Chu Trọng Cửu. Cứ gọi tôi là anh Cửu được rồi. Tôi có tiệm trang sức riêng và xưởng điêu khắc từng tham gia đấu giá khối đế vương lục của cậu. Chỉ là không thể cạnh tranh được với nhà họ. Cố kinh doanh nhỏ nên đành chịu thôi. Hóa ra là anh Cửu ngưỡng mộ đã lâu. Quá khen rồi. Tôi đi vệ sinh chút. Anh Vân, người này tự dưng vồn vã không có ý đồ xấu thì cũng là lừa đảo, chúng ta phải cẩn thận đấy. Tôi nghe nói giới cực thạch có rất nhiều gian thương chuyên dùng chiêu trò phỉ thúy giả để lừa những người mới vào nghề như chúng ta. Đúng vậy, cẩn thận chút vẫn hơn. Không nhận ra đấy, tên béo nhà cậu cũng tiến bộ rồi nhỉ. Hai vị cũng đến tham gia hội chợ triển lãm phỉ thúy Tư Hội phải không? Năm nay khác hẳn, mọi khi có rất nhiều thương nhân phỉ thúy Miến Điện tham gia, chất lượng nâng cao hơn nhiều, được giới chuyên môn gọi là đại hội lớn của ngành cực thạch. Hai vị đến lúc đó, nếu mở ra được phôi tốt, có thể cân nhắc đến chỗ tôi, giá cả tuyệt đối công bằng. Wow, thật náo nhiệt quá. Đây chính là hội chợ triển lãm ngọc phỉ thúy sao? Có thể trở thành tỷ phú hay không trông chờ cả vào lần này rồi. Anh Vân, chúng ta bắt đầu từ đâu đây? Cứ từ cổng chính xem, từ hàng đầu tiên đi. Xem nhiều vào, hỏi nhiều vào, nghe nhiều mua ít thôi. Gặp cái nào hợp thì có thể mua một chút. Nhớ kỹ đấy, đừng có mua hết sạch. Để lại 50 vạn trong tay. Được thôi, em hiểu rồi. Có gì cứ gọi điện liên lạc nhé. Mình chỉ đưa cậu ta đến chơi đổ thạch thôi, không thể làm chung được. Cái nghề đổ thạch này kiêng kỵ nhất là góp vốn chung. Dù cắt ra, lời hay lỗ, cũng sẽ luôn nảy sinh nguy cơ phân chia không đều. May mà gã béo đó cũng là người thông minh. Không ngờ tỷ lệ cắt ra lời ở mấy sạp này lại lên tới hơn 20%. Cắt huề vốn cũng có 30%. Cắt lỗ đúng một nửa, nghĩa là một nửa sẽ thua. Đây mới chỉ là hàng thô chưa mở. Còn mấy loại hàng đã mở cửa sổ này, tỷ lệ lời còn cao hơn, nhưng bản thân giá cũng cao. Trước đó ở trang sức họ, tần mấy viên đá nguyên khối đấu giá đó, giá khởi điểm đúng là không cao thật, 5-6 vạn. Ở đây cao hơn gấp mấy lần liền, nhưng cắt ra lời ở sàn đấu giá khó hơn ở đây nhiều. Giờ mình đang sở hữu thần nhãn thấu thị, kiếm tiền lớn không thành vấn đề. Nhưng dùng cách nào mới an toàn nhất, nhanh nhất mà không bị người khác chú ý, như buổi đấu giá trước giải thạch đấu giá công khai. Cách kiếm tiền nhanh nhất. Nhưng cách này phải hạn chế dùng. Cứ liên tục mở ra phỉ thúy cực phẩm, thì dù là kẻ ngốc cũng thấy có vấn đề. Nước trong nghề này sâu lắm đấy. Nhưng mà có gã béo họ La đỡ đạn cho mình. Ít nhất có thể chia bớt sự chú ý. Cứ kiếm hũ vàng đầu tiên của buổi triển lãm này đã, đàn ông có tiền mới có thể đứng vững được. Chính là mày, cực phẩm lục đế vương toàn phần. Anh Vân, anh đoán xem đống đá phỉ thúy thô này em mua hết bao nhiêu tiền? Bao nhiêu tiền thì anh không đoán được, nhưng anh đoán là chú tiêu hết sạch tiền rồi. Anh bảo chú ít nhất phải giữ lại 50 vạn tiền vốn để gỡ gạc. Giờ mà chú còn giữ được 20 vạn thì anh cũng nể chú đấy. Đúng là chỉ có anh Vân hiểu em. Giờ em vẫn còn giữ được 10 vạn tiền vốn, nhưng mấy khối đá thô em mua thực sự rất tốt, cảm giác cực kỳ ổn luôn.
Em cảm thấy mình sắp giàu to sau một đêm, rồi kiếm được hẳn 100 triệu. 100 triệu á? 4 khối này mà bán được 1 triệu là may lắm rồi. Chú mua hết 2 triệu đúng không? Lỗ tròng gọng 1 triệu rồi. Không phải chứ anh Vân, anh nói thật đấy à? Đùa chút thôi. Xếp hàng đi. Anh cắt trước đi. 2 khối đá thô, 1 khối là đá thải mua với giá 20 vạn. Dùng để che mắt thiên hạ, còn khối kia mới là thứ giúp anh giàu lên sau một đêm, bỏ ra 160 vạn để mua khối xanh lục đế vương cực phẩm. Xong rồi, sao có thể chứ? Rõ ràng là 3 khối đá này. Em thấy điều rất tốt mà. Sao thế béo? Anh Vân, cả 3 khối đều hỏng bét rồi. Vẫn còn khối cuối cùng, có cắt không? Cắt hết đi. Chúc mừng nhé, chắc là thắng rồi. Đúng rồi, khối đá thô này chú mua bao nhiêu tiền? Mua 90 vạn thì tăng được bao nhiêu chứ? Mua 90 vạn à, thế thì chắc chẳng tăng được mấy đâu. Chú tự xem đi. Chắc là 1 triệu có thể bán được. Giúp chú vừa giữ được vốn, vừa kiếm thêm được chút tiền công. Cũng tạm được. Với mức giá này bán ngay tại chỗ là tốt nhất. Được thôi, 1 triệu thì 1 triệu, dù sao cũng tốt hơn là lỗ sạch. Biết thế này, đã chẳng chơi đổ thạch, có mấy triệu đó, đem gửi tiết kiệm ăn lãi cũng đủ cho em sống thong thả vài năm. Anh Vân, nếu chúng ta thua sạch vốn thì quay về làm nghề cũ nhé. Được thôi, nếu thua sạch thật, không đi bán vỉa hè thì còn làm gì được nữa. Khối đá này hỏng rồi. Thua rồi. Lại thua nữa rồi. Vận may của tên béo này thật chẳng ra làm sao cả. Chớp mắt một cái mấy triệu đã bay sạch, thật đáng thương. Chơi đổ thạch chẳng phải thế sao, một đao nghèo, một đao giàu, một đao mặc áo tang, quen rồi. Khối cuối cùng, dù cho hắn có cắt ra xanh lục đế vương tôi cũng chẳng thấy lạ. Khối cuối cùng này, đường cắt của khối đá thô có vẻ hơi dè dặt nhỉ? Tại sao lại cắt sát mép thế kia? Chẳng lẽ tên béo đó kỳ vọng vào khối này nhất? Cắt thế nào? Mai nhẹ phần đỉnh một chút, mở một ô cửa sổ là được. Để mọi người lầm tưởng là do tên béo mua có thể giảm bớt chút rủi ro. Đúng, cứ mài nhẹ một chút thôi. Để tôi nói cho mọi người nghe này, ở đây có một miếng lục đế vương mặt dây chuyền phỉ thúy trị giá đến vài triệu tệ, còn đắt hơn nhiều so với chiếc Mercedes G-Class chở hàng của Tiêu Hành Vân. Cậu đến cái xe Mercedes G-Class còn chẳng có. Mà lại đi mỉa mai người lái Mercedes G-Class à? Cậu không thấy xấu hổ sao? Đợi lát nữa tôi dẫn mọi người đến khu xẻ đá để livestream trực tiếp cho mọi người xem thế nào mới là đại gia thực thụ. Trời đất ơi, lục đế vương. Miếng lục đế vương to thế này 3-4 năm nay tôi chưa được thấy rồi. 100 triệu. Chỉ một đường dao này thôi ít nhất cũng khiến khối đá thô này trị giá 100 triệu tệ, thật điên rồi. Tay béo này vận may tốt quá, tôi thừa nhận là mình ghen tị rồi đấy. Buổi triển lãm lần này đến thật đáng giá. Chứng kiến toàn bộ quá trình gã béo sắp phá sản bỗng chốc trở thành tỷ phú. Thấy chưa cả nhà ơi, đây chính là lục đế vương. Khối to thế này, ít nhất cũng phải từ vài chục triệu tệ trở lên. Tôi trả 80 triệu, anh đừng cắt nữa. Chỉ một đường dao này đã làm lộ hết phần màu xanh ra rồi. Đừng có nói nhảm, 80 triệu thì mua ở đâu được khối lục đế vương to thế này. Tôi đại diện cho tiệm Kim Hoàn họ, tần trả giá 100 triệu. Chờ một lát, thiếu gia nhà chúng tôi sắp đến rồi. Thấy chưa cả nhà, đây mới là đại gia thực thụ này. Một khối đá thô phỉ thúy mà đáng giá cả 100 triệu. Mấy kẻ chọc phú coi chiếc Mercedes G-Class như báu vật ấy, so với người ta còn kém xa cả chục con phố. Ồ, Quốc Cường, khối đá thô phỉ thúy này, người đứng bên cạnh nó hình như chính là người mua xe G-Class Tiêu Hành Vân. Tiêu Hành Vân sao cậu lại ở đây? Chẳng phải là lớp trưởng cũ sao? Lâu rồi không gặp. Tôi cùng bạn đi mua ít đá thô phỉ thúy xem cho vui thôi. Ông chủ, có cắt nữa không? Cắt. Cứ cắt theo đường đá vạch. Cái này, khối đá thô phỉ thúy trị giá 100 triệu này là do cậu mua à? Phải thì sao? Mà không phải thì sao? Mình cũng phải. Chúng ta là bạn học mà tôi chỉ là quan tâm cậu chút thôi, sợ cậu bị lừa. Cút, đừng có ở đây làm chướng mắt. Tôi và anh Vân đang bận. Cậu không thấy à? Có La Béo ở phía trước làm bia đỡ đạn rồi. Sau này cũng không thể cứ xẻ đá công khai thế này nữa. Tỷ lệ bị lộ quá cao, rủi ro quá lớn, phải kết thúc nhanh thôi để tránh rắc rối phát sinh. Thiếu gia của tiệm Kim Hoàn họ Tần đến rồi. Viên đá này liệu có thể nhượng lại không? Tôi sẵn sàng trả giá 100 triệu. 100 triệu? Trời đất ơi, đúng là một dao đổi đời thành tỷ phú luôn rồi. Vận may này đúng là quá đỉnh tần. Tổng anh phải đợi chút. Chưa cắt xong đường thứ hai thì ai đến cũng không bán. Anh không sợ cắt hỏng sao? Một khi cắt hỏng thì 100 triệu này sẽ tan thành mây khói đấy. Sợ cắt hỏng thì còn chơi đá quý làm gì nữa. Đã dám cắt thì tôi có nắm chắc rồi. Vậy thì cứ theo lời ông chủ La, cắt thêm một đường nữa. Xanh rồi, vẫn là lục đế vương. Trời ơi, mặt trên mặt dưới đều là lục đế vương, đây chẳng lẽ là cả một khối đá thô lục đế vương sao? Thật không thể tin nổi. Xanh rồi. Lại còn là đế vương lục nữa. Tốt lắm, rất tuyệt vời. Nhát cắt này lại lên giá rồi. Trang sức Tần thị, chúng tôi sẵn sàng trả 120 triệu. Khử 120 triệu mà muốn mua loại phôi này sao? Nhà họ Tần làm thị trường bình dân quen rồi hay sao mà quên luôn? Tình hình thị trường cao cấp thế nào rồi? Trang sức Đại Phúc, chúng tôi sẵn sàng trả 140 triệu.
Hóa ra là người của Trang Sức Đại Phúc, tổng giám đốc bộ phận thu mua ông ấy lại đích thân ra mặt để đấu giá khối đế vương lục này, đá thô phỉ thúy. Hiện giờ phôi cực phẩm khan hiếm đến vậy sao? Trang sức Đại Phúc chiếm lĩnh một nửa thị trường ngành trang sức cả nước. Trang sức Tần Thị đứng trước Trang sức Đại Phúc chỉ là hàng đàn em thôi. Giám đốc Chu đích thân ra mặt xem ra ý định đấu giá rất quyết liệt đấy. Hóa ra là Trang Sức Đại Phúc đây chính là trong ngành phỉ thúy ngọc bích, sự tồn tại ở cấp độ thần tài. Xem ra hôm nay sắp phát tài to rồi, 100 triệu là bán được rồi. Đấu giá thế này, bán thêm được mấy chục triệu nữa không thành vấn. D. Chu Chí Kỳ, anh tăng giá kiểu này là đang phá quy tắc đấy. Đội giá quá cao, chắc chắn sẽ khiến thị trường đá thô bắt đầu một đợt tăng giá mới. Giá nguyên liệu quá cao, chúng tôi chẳng còn cách nào kiếm lời nữa. Tôi đây là đội giá sao? Không, Tần thiếu gia, anh hiểu về Trang Sức Đại Phúc, chúng tôi quá ít rồi. Tôi thấy khối phỉ thúy này sau khi chế tác thành phẩm sẽ đáng giá này. Anh đúng là cãi cùn. Tôi đang nói giá đá thô, ai thèm bàn giá thành phẩm với anh chứ. Nếu anh đã có ý định đấu giá, thì tôi sẽ theo đến cùng 150 triệu. Trời đất ơi, 150 triệu rồi. Trang sức Tần Thị, đúng là giàu nứt đố đổ vách. Giá này sắp tăng gấp đôi rồi còn gì. Vậy thì bắt đầu thôi. 160 triệu. Anh. Coi như anh giỏi. Cứ tưởng tên này theo được thêm mấy vòng nữa, không ngờ cũng phế vật, y như ở buổi đấu giá lần trước, chỉ làm màu một cái rồi chạy mất. Yếu thế sao, không trụ nổi đến 3 giây mới 1 giây đã xì hơi rồi. Đi luôn rồi sao? Trang sức Tần Thị quả nhiên không dám dấn thân vào thị trường cao cấp. Đã vậy thì Trang sức Đại Phúc chúng tôi đành nhận lấy vậy. Thưa anh thấy cái giá này thế nào? Chẳng ra sao cả. Tôi trả 180 triệu. Thuyết. Cái này, đây là thiên kim tiểu thư nhà họ Cố, đúng không? Giàu thật đấy, tăng giá một phát thêm 20 triệu luôn. Chính là cô ấy. Nhà họ Cố muốn chuyển đổi mô hình kinh doanh. Rõ ràng là không thể đợi thêm được nữa, nhưng lại để một tiểu thư đài cát yếu đuối như vậy phụ trách mảng kinh doanh này, có vẻ hơi giống trò trẻ con. Nhưng mà công bằng mà nói, vị thiên kim này của nhà họ Cố trông đúng là tiên nữ hạ phàm. Cố Khuynh Thành sao đi đâu cũng gặp cô ta vậy. Anh Tiêu, chúng ta lại gặp nhau rồi. Trang sức Cố Thị của tôi vừa mới bắt đầu tiến quân vào ngành đá quý phỉ thúy, sẽ không bỏ qua bất kỳ hội chợ triển lãm quy mô lớn nào, cũng không bỏ lỡ bất kỳ khối phôi tốt nào. Vậy thì đối với tôi đúng là chuyện tốt lớn lao. Vốn dĩ tôi ước tính khối phôi này sau khi xẻ ra cùng lắm là bán được hơn 100 triệu, tầm 140 triệu là kịch kim. Không ngờ giá đã lên tới 180 triệu rồi. Thậm chí còn có khả năng tăng cao hơn nữa. Trang sức Cố Thị còn chưa khai trương, ngay cả tên cửa hàng còn chưa chốt mà đã dám cạnh tranh nguyên liệu cao cấp với Trang sức Đại Phúc chúng tôi. Cô chắc chắn là mình nghiêm túc chứ. Tên cửa hàng là gì không quan trọng, dù sao cũng đều là sản nghiệp của nhà họ Cố. Tôi chỉ muốn đấu giá khối phôi mà tôi thích, còn cạnh tranh với ai tôi không quan tâm. Tốt lắm, Trang sức Đại Phúc, chúng tôi rất thích những người mới trong ngành vô tri, nên không biết sợ là gì. Khối đá thô, đế vương lục này, Trang sức Đại Phúc, chúng tôi nhất định phải có. 200 triệu. 221 triệu. 230 triệu. Vãi thật, giá này so với ban đầu đã tăng gấp đôi rồi đấy. Dầu dám mang tên béo kia trúng đậm rồi. Với đà cạnh tranh này vẫn còn khả năng tăng cao hơn. Trang sức Cố Thị là lính mới trong giới phỉ thúy, còn Trang sức Đại Phúc là lão làng gạo cội. Sự va chạm giữa hai thế lực cũ và mới này là một lợi thế cực lớn cho tôi. 240 triệu. 245 triệu. 260 triệu. Điên rồi, đúng là đồ điên. Cô là đồ điên, không hiểu gì về thị trường. Cô ra giá cao như vậy thì làm sao mà có lãi được. Có lãi hay không không quan trọng, chủ yếu là vì tôi thích khối phôi này. Với cả tôi, có tiền. Anh Tiêu, anh thấy mức giá 260 triệu này, thế nào, có hài lòng không? Anh Tiêu, anh thấy 260 triệu cái giá này, thế nào, có hài lòng không? Đây là La Đại Chiêu ngọc phỉ thúy của anh là. Cụ thể anh cứ bàn với anh ấy. Nhưng tôi thấy cái giá này rất tốt, có thể giao dịch, phối hợp với cô. Cố chút đi. Đúng vậy, đây là ngọc phỉ thúy của tôi. Muốn chuyển khoản hay dùng séc 260 triệu không phải là con số nhỏ đâu. Tôi sao cô Cố lại không tin đây là đá nguyên khối của tôi chứ? Ngay cả nhìn thêm một cái cũng... Anh Tiêu, mấy ngày tới tôi sẽ luôn ở hội chợ triển lãm. Nếu có hàng tốt, hy vọng anh gọi trực tiếp cho tôi. Chúng ta có thể giao dịch riêng, đá. Ở khu vực cắt đá, miễn phí đấu giá. Giao dịch quá phô trương, rồi không tốt cho cả anh và tôi. Cô có tiền cô quyết định đi. Đúng thật, giao dịch ở khu vực cắt đá miễn phí phô trương quá dễ xảy ra chuyện. Đây là lần cuối cùng, không có lần sau đâu.
Hồ Quốc Cường đem tình hình xảy ra tại hiện trường. Báo cáo chi tiết đi chứ. Lão Tiêu, cậu đang ở thành phố Tứ Hội làm gì ở hội chợ triển lãm ngọc phỉ thúy vậy? Khối ngọc phỉ thúy xanh đế vương vừa mới cắt ra đó có phải của cậu không? Đang cùng bạn ở hội chợ triển lãm ngọc phỉ thúy kiếm được chút tiền mọ. Thấy lớp trưởng Hồ rồi chỉ là cái miệng thối quá. Suýt nữa thì bị ăn đòn. Lizzy, cái này hy vọng mọi người khuyên nhủ cậu ta, bảo cậu ta mỗi ngày đánh răng đúng giờ vào. Lớp trưởng mỉa mai nhầm, đối tượng rồi, vừa nãy còn nói cậu lái Mercedes G-Class cũng không bằng một cái mặt dây chuyền ngọc phỉ thúy xanh đế vương. Kết quả là lão Tiêu trực tiếp cắt ra một khối đá nguyên khối xanh đế vương là 100, cái mặt dây chuyền cũng không thành vấn đề. Cười chết mất Hồ Quốc Cường, ngay lập tức bị vả mặt Hồ Quốc Cường. Cảm giác sướng không? Giật được một cái lì xì 500 tệ này. Cảm ơn sếp Tiêu. Sếp Tiêu hào phóng quá. Lì xì 10.000 tệ. Mà được có một xu. Buồn cười chết mất, lì xì lớn 10.000 tệ mà Hồ Quốc Cường lại giật được có một xu. Chưa cái tội coi thường, lão Tiêu. Để tôi nói nhé, da mặt Hồ Quốc Cường đúng là dày thật. Vừa nãy còn nói, lão Tiêu như vậy thế mà vẫn còn giật lì xì cậu ấy phát. May mà chỉ giật được có một xu. Anh Vân, chỉ tại hôm nay tôi phấn khích quá, nếu không thì cũng chẳng tiêu một lúc hơn 2 triệu tệ lỗ sấp mặt rồi. Hay là anh giúp tôi một tay đi, chỉ cần lấy lại được vốn, tôi sẽ ngoan ngoãn về đi bán vỉa hè. Béo à? Đánh cược, đá rủi ro lớn lắm. Tôi cũng không thể đảm bảo có thể thắng mãi được. Hôm nay thắng ngày mai có thể thua sạch sành sành. Tôi chỉ có thể nói, sẽ cố hết sức giúp cậu, nhưng không hứa chắc là cậu nhất định sẽ kiếm được tiền. Tôi hiểu, tôi đều hiểu cả. Nào, ly này tôi kính anh, ngày mai trông cậy cả vào anh đấy. Thật là khéo quá, đây chẳng phải là Tiêu tiên sinh và La tiên sinh, sao chúng ta lại gặp nhau rồi? Hóa ra là ông chủ Chu. Mọi người vẫn chưa ăn à? Tôi và bạn tôi đều ăn rồi. Không sao, dù đã ăn rồi thì cũng có thể ngồi xuống trò chuyện mà. Để tôi giới thiệu cho cậu, vị này là ông Dan Thác, đến từ Miến Điện, một thương nhân phỉ thúy nổi tiếng trong giới, có khu khai thác phỉ thúy của riêng mình. Hân hạnh. Chào ông, tôi ở thành phố Tư Hội, cũng có một cửa hàng đá thô phỉ thúy. Nếu cậu có hứng thú chơi vài ván tôi có thể giảm giá cho cậu. Đa tạ. Có dịp, nhất định tôi sẽ ghé qua. Chúng tôi ăn xong, rồi mọi người cứ tự nhiên tôi và bạn về phòng nghỉ ngơi đây. Được. Người này có lòng cảnh giác khá cao, nhưng trong tay hắn có tiền hơn nữa, lại là lính mới. Chỉ cần giăng bẫy nhất định có thể khiến tiền trong tay hắn bị lừa ra hết sạch. Lừa mấy tên lính mới này, chẳng có gì thú vị, mỏ đá của tôi sắp cạn rồi. Dạo này đã không còn đào ra được đá thô, phỉ thúy nữa. Đang cần vài con cừu béo để đổ vỏ ông, giúp tôi tìm kiếm xem, đến lúc đó sẽ không để ông chịu thiệt đâu. Yên tâm đi, việc này cứ để tôi lo. Anh Vân, cái lão Chu đó, cứ như âm hồn bất tán là có ý gì vậy? Có cần tôi cho lão một trận không? Đừng nhìn tôi béo thế này, võ học gia truyền của tôi đỉnh lắm đấy. Đừng quậy nữa, với cái thân hình này của cậu, đừng nói là đánh người tự mình đi bộ, còn thở không ra hơi thì đánh đấm kiểu gì. Hồi trước tôi từng bị thương nặng trong quân ngũ thuốc, sử dụng chứa nhiều hormone cơ thể không kiểm soát được, nên mới phát phì, nên mới phải ngậm ngùi xuất ngũ. Nhưng nền tảng võ thuật của tôi vẫn còn. Đánh 3 năm người cùng hạng cân không thành vấn đề. Được rồi, biết cậu lợi hại rồi, nhưng chúng ta ra ngoài là để kiếm tiền, đánh nhau không giải quyết được vấn đề gì đâu. Và lại ông chủ Chu chỉ là hơi kỳ quái chứ vẫn chưa làm gì chúng ta cả. Được thôi, tôi nghe theo anh Vân vậy. Béo à, chọn viên này đi, chắc là sẽ trúng lớn đấy. Anh Vân, lần này em chắc sẽ huề vốn chứ? Chỉ cần huề vốn em sẽ không làm nữa. Cái nghề này mệt mỏi quá rồi. Còn mệt hơn cả lúc em xông pha trận mạc năm xưa. Trong 10 mấy khối này chỉ có một khối là tăng giá thôi. Nhưng bán được 8 triệu đủ để cậu ta huề vốn rồi. Không ngờ mập như cậu mà cũng từng ra trận đấy. Thật hay giả vậy. Thật mà, em là lính đặc chủng. Những trận chiến quy mô nhỏ em đã tham gia rất nhiều lần rồi. Lập được 2 lần công hạng nhì. Lần cuối bị thương nặng. Suýt chút nữa là hy sinh rồi. Tôi lại cậu đừng bốc phét nữa, nói như thật vậy. Tôi tin cậu là được chứ gì. Anh vẫn không tin à? Có người đang âm thầm theo dõi, không biết có phải vì khối đế vương lục hôm qua làm họ chú ý không? Hỏng rồi, chỉ là trùng đậu, lại không có màu, chẳng bán nổi mấy nghìn tệ. Khối này cũng hỏng rồi. Bên trong có vết nứt, cảm giác đá quá mạnh. Xong rồi, lần này xong đời thật rồi. Anh Vân, nếu em thua sạch không còn mặt mũi nào về phố đồ cổ, anh nhận em làm tài xế đi mỗi tháng, cứ cho ít tiền tiêu vặt là được. Được, dựa vào quan hệ của chúng ta làm tài xế cho tôi trả lương cao cho cậu,
Yên tâm đủ để cậu nuôi chiếc Porsche 911 đấy. Tăng rồi, tăng mạnh rồi. Cắt ra được một khối nguyên liệu trùng thủy tinh cực tốt. Em trúng rồi. Cái tên béo này lại cắt trúng rồi. Hôm qua hắn cắt được khối, Đế Vương Lục bán được hơn 200 triệu đấy. Vận may của tên béo này cũng tốt quá rồi đấy. Khối phỉ thúy chủng thủy tinh này, tuy không có màu thuộc loại phỉ thúy trong suốt, nhưng ít nhất cũng đáng giá vài triệu tệ. Tôi biết tên béo này hôm qua cũng trúng, lát nữa phải đi theo hắn xem hắn chọn khối nào mình cũng chọn theo. Xin lỗi nha Mập, đây chính là hiệu quả. Tôi cần để mọi người đều nghĩ, đó là trình độ của cậu. Cảm ơn anh Vân đã cho em cơ hội quay đầu. Em thật sự không muốn đánh bạc nữa. Lúc nãy cắt hỏng, thật sự dọa em chết khiếp. Hy vọng những gì cậu nói là thật. Mập, chúng ta chia nhau ra hành động. Cậu giả vờ như vẫn muốn mua đi hỏi giá khắp nơi nhưng tuyệt đối đừng mua thật. Tôi chọn thêm vài khối nữa chuẩn bị mang về Thịnh Hải cắt. Hiểu rồi. Anh Vân sao rồi? Em dắt đám người đó đi dạo một vòng mệt muốn chết. Đúng như anh dự đoán em định mua cái gì là họ tranh nhau mua cái đó. Làm tốt lắm. Đợi tôi cắt thêm một khối đá thô tăng giá nhẹ nữa, sẽ mời cậu ăn một bữa thật lớn. Tặng thêm một bữa khuya nữa cũng không thành vấn đề. Tiêu ông chủ thật hào phóng, sau này em đi theo anh luôn. Tôi đã mua được những khối nguyên liệu tốt nhất rồi. Hay là đi chọn thêm vài khối lớn nữa, để phía Cố Khuynh Thành giúp tôi cắt. Dù sao cũng không ai chú ý đến tôi. Cố tiểu thư, tôi lại mua được một khối đá thô. Phỉ thúy có vẻ ngoài khá tốt, vẫn chưa cắt ra, nhưng tỷ lệ tăng giá rất cao. Cô có địa điểm giải thạch riêng tư nào không? Tiêu, tiên sinh, chúng ta lại gặp nhau rồi. Đúng là hậu sinh khả úy. Tôi nghe giám đốc. Cố nói rồi, thời gian gần đây, cậu đã thắng cược được vài khối đá phỉ, thúy thô thượng hạng. Không được. Dù lần sau, Cố Khuynh Thành có trả giá cao hơn nữa cũng phải đổi nơi khác để bán phỉ thúy thôi. Mục tiêu thế này quá lộ liễu. Sư phụ, ngài quá lời rồi. Tôi mới chỉ mở được vài khối phỉ thúy thôi mà. So với những bậc tiền bối như các ngài còn kém xa lắm. Còn về những khối đá thô cắt hỏng thì còn nhiều hơn nữa. Đến đây xem thử của Tiêu tiên sinh trước đi. Khối nguyên liệu này. Tóm lại là khối đá thô này tính may rủi rất cao, có thể thấy màu xanh nhưng xanh bao nhiêu thì không chắc được, có thể chỉ là một đường, có thể là cả một mảng. Thêm vào đó là vết nứt này nên giá cả sẽ không cao lắm đâu. Tiêu tiên sinh, khối đá thô này cậu mua bao nhiêu tiền vậy? Ông chủ ra giá 10 triệu. Tôi mặc cả xuống còn 8 triệu 800 ngàn, cho nó may mắn. Cậu đúng là biết mặc cả thật đấy. Ông chủ hét giá 10 triệu thực ra không hề cao, nhưng nếu tôi gặp khối đá này tôi thật sự không dám xuống tay. 5 phần thắng 5 phần thua, nên thà mua cái khác có nắm chắc hơn. Vậy nên cược đá nếu không cắt ra chẳng ai biết thắng hay thua. Nhưng từ vài điểm xanh có vân liên kết mà xem khả năng ra màu xanh là rất lớn. Vậy thì cắt ra xem thử đi. Bắt đầu thôi. Cố tiểu thư, thật sự là quá khách sáo rồi. Cảm ơn, tôi tự làm là được rồi. Tiêu tiên sinh, đừng gò bó quá. Nhờ sự tin tưởng của cậu, vài khối phỉ thúy cậu bán cho trang sức nhà họ Cố rất được. Các thợ điêu khắc yêu thích. Sau này, chúng ta có thể tăng cường hợp tác. Chỉ cần là nguyên liệu tốt, trang sức nhà họ Cố, tôi đều đón nhận hết. Đôi bên cùng có lợi mà. Sau này nhất định sẽ tăng cường hợp tác. Tiếp theo phải khiêm tốn thôi, phải kiểm soát tốt khoảng cách thời gian, nếu không ai cũng sẽ nghi ngờ mình. Cái này. Lạ thật, không ngờ lại mở ra được một mảng hoa xanh lớn thế này. Đúng là hiếm thấy. Vận may của anh Tiêu khiến lão hủ không còn gì để nói. Khi vết nứt chạm đến phần thịt xanh, đều tự động biến mất. Thật đẹp, hoa xanh tinh khiết và đồng đều thế này tuyệt đối hiếm thấy. Hơn nữa điểm cộng lớn nhất là nó rất đều, trong suốt và mọng nước. Sư phụ Lạc định giá thử xem. Giám đốc Cố đây, mới chỉ là nhát cắt đầu tiên, sao không cắt thêm hai bên nữa để xem tình hình thế nào? Không cần đâu, phối đa anh ấy chọn hầu như đều là lớp vỏ mỏng, thịt nhiều, trong ngoài như một. Không phải chứ đơn thuần vậy sao? Chỉ vì tôi đã mở được vài tảng đá mà đã tin tưởng tôi đến thế sao? Dù sao thì thời gian cũng không vội. Cứ cắt thêm 2 nhát nữa đi. Mỗi miếng ở vị trí cạnh rìa hay cắt thêm lớp vỏ dày 2 cm nữa. Được, vậy thì cứ theo ý của anh Tiêu mà làm. Nhưng cũng không ảnh hưởng đến việc chúng ta định giá trước. Nếu đã vậy, lão hủ sẽ dựa theo giá thị trường mà đưa ra ý kiến của mình.
Nếu chất lượng tổng thể đồng nhất giá có thể lên tới 50 triệu, nhưng vì độ trong cực tốt lại không có tạp chất, nên giá vẫn có thể nâng lên thêm, có thể tăng thêm một chút một cách hợp lý. Mức giá 50 triệu này cũng gần với dự tính của tôi. Quan trọng nhất là nó đủ lớn, đủ bằng phẳng, có thể chế tác ra rất nhiều vòng tay, hầu như không có chỗ nào bị lãng phí. Anh tiêu thế này đi, tôi sẽ đưa ra cho anh một mức định giá bổ sung. Cùng với tình hữu nghị của tập đoàn họ, Cố chúng tôi, tổng cộng là 60 triệu được chứ? Giám đốc Cố thật hào phóng. Anh Tiêu ngày kia, nếu có thời gian, hãy cùng tôi tham gia một buổi đấu giá đá, quy mô lớn thấy sao? Anh, lúc đó anh và sư phụ Lạc sẽ là cố vấn cá cược đá cho tôi. Những khối đá thô đấu thầu thành công trong vòng 3 ngày tôi sẽ cho cắt hết ra. Các anh sẽ nhận được 10% hoa hồng từ phần giá trị tăng thêm. Cô định bỏ ra bao nhiêu vốn để đấu thầu? Còn khoản hoa hồng 10% này sẽ được chia như thế nào? Chia theo loại đá mỗi người chọn hay là chia đều? Trang sức họ, Cố chúng tôi đã chuẩn bị 1 tỷ tiền vốn cùng với 500 triệu tiền dự phòng bổ sung để tham gia buổi đấu giá lần này. Còn việc chia theo đá hay chia đều, chuyện này chúng ta có thể bàn bạc sau. Tổng số tiền là 5 tỷ. Có nhiều tiền như vậy, tại sao không tham gia hội chợ đá quý của Miến Điện giá cả ở đó? Chẳng phải sẽ rẻ hơn so với qua tay các đầu nậu trong nước sao? Trang sức họ, Cố, sắp khai trương rồi. Hội chợ năm nay đã bỏ lỡ hội chợ năm sau thì lại không kịp. Cho nên đành phải chấp nhận tham gia đấu giá trong nước. Được rồi, để tôi suy nghĩ chút đã. Tôi có thể hiểu, nhưng xin anh Tiêu, hãy cân nhắc thành ý của Trang sức họ, Cố chúng tôi. Khi nào nghĩ xong thì gọi cho tôi bất cứ lúc nào. Giám đốc Cố, nghe nói Trang sức họ, các cô đang rất cần đá thô phỉ thúy chất lượng cao. Tôi sẽ giới thiệu cho các cô một ông chủ người Miến Điện. Ông ấy đang có một lô đá từ mỏ cũ. Nếu giao dịch số lượng lớn, chắc chắn sẽ rẻ hơn giá thị trường. Cậu Tiêu cũng ở đây à? Thật khéo quá, tôi chỉ đi dạo quanh thôi. Tình cờ, gặp được giám đốc Cố. Nên vào đây tham quan chút. Đã là bạn do ông chủ Chu giới thiệu vậy, thì vào phòng trà nói chuyện đi. Anh Tiêu, nếu không bận gì cũng qua đây luôn đi nghe xem họ báo giá thế nào. Việc này cũng tốt cho anh để hiểu thêm về toàn bộ thị trường phỉ thúy. Ông Dan Thua là thương nhân phỉ thúy nổi tiếng ở Miến Điện. Trong tay ông ấy đang có một lô đá thô phỉ thúy, hàng tuyển từ mỏ Harpacan. Đây là hàng mỏ cũ chính gốc chất lượng cực kỳ cao. Sở dĩ gấp rút bán đi là vì một mỏ phỉ thúy của ông Dan Thua gặp chút vấn đề đang cần gấp một lượng vốn lớn để thay thiết bị mới. Đồng nghiệp ở Miến Điện sau khi biết chuyện này đã ép giá quá đáng. Cho hỏi mỏ của ông Dan Thua nằm ở khu vực nào? Theo tôi được biết, mỏ Harpacan đã sớm không còn quặng để khai thác rồi mà. Trước đây tôi có một mỏ ở khu vực Harpacan nên mới có hàng dự trữ. Nhưng mà mỏ hiện tại của tôi ở khu vực Jomo, nhưng hàng mỏ mới không bằng hàng mỏ cũ. Nếu các vị thích hàng mỏ mới, tôi cũng có thể cung cấp số lượng lớn. Vậy, ông có mang theo mẫu không xem mẫu rồi mới báo giá được? Có mang theo, tôi sẽ bảo người mang vào, đang để ở trên xe bên ngoài. Mang đồ vào đây. Anh Tiêu anh cũng xem giúp tôi một chút, xem chất lượng của lô hàng mỏ cũ, Harpacan này thế nào. Anh Tiêu đây tuổi còn trẻ, là việc thẩm định hàng mỏ cũ không có nhiều kinh nghiệm cho lắm. Tôi chỉ xem qua thôi. Có chuyên gia như thầy Lạc ở đây, tôi chỉ có nước học hỏi thôi. Sao dám múa rìu qua mắt thợ? Chỉ có khối lục đế vương này là tạm đủ thu hồi vốn, còn lại toàn là rác thôi. Giám đốc Cố. Anh Tiêu thầy Lạc cảm thấy lô hàng mỏ cũ Harpacan này khá ổn, anh thấy thế nào? Không phải, hơn 20 khối đá thô này chỉ có một khối là sinh lời thôi. Cái này cũng coi là ổn rồi. Tôi không nhìn ra được. Nếu thầy Lạc đã thấy ổn thì chắc là không tệ đâu. Dù sao thì bảo tôi mua tôi cũng không dám mua. Cứ cảm thấy thiếu gì đó. Vậy để tôi cân nhắc thêm đã. Dù sao thì đơn hàng này cũng không phải số tiền nhỏ. Tôi cần phải suy nghĩ kỹ càng. Nên như vậy mà. Đây là danh thiếp của tôi. Khi nào quyết định hợp tác, hãy gọi cho tôi nhé. Tiêu cậu thấy lô hàng này có vấn đề gì sao? Hàng thì không có vấn đề gì. Đúng là hàng từ mỏ. Pha can loại đá mỏ cũ. Chỉ là cảm giác không tốt lắm. Không mang lại cho tôi cảm giác rung động xao xuyến.
Các anh biết đấy, tôi cược đá dựa vào chính là cảm giác thôi. Cảm giác không đúng thì tôi không dám mua đâu. Tôi đi gọi điện một lát để người ta điều tra xem thông tin về Thanto ở Miến Điện. Còn cả Chu Trọng Cửu đó nữa cũng phải điều tra luôn. Tên Tiêu Hành Vân đó có ý gì vậy? Hắn ta lại không coi ra gì lô hàng mẫu này của chúng ta. Đây rõ ràng là chúng ta đã tuyển chọn kỹ lưỡng mới được. Đến cái này mà cũng không vừa mắt vậy, thì những khối đá khác trong mắt hắn chẳng phải đều là rác rưởi sao? Chỉ cần lừa được hắn đến kho hàng của chúng ta, tôi sẽ tìm cách lột sạch tiền trên người hắn, rồi tìm người cảnh cáo hắn đừng có mà ăn nói lung tung. Chặn đường làm ăn của người khác chẳng khác nào giết cha mẹ người ta. Thằng cha này, nhất định phải xử lý hắn mới được. Béo à, có chuyện gì vậy? Hay, đừng nhắc đến nữa. Cậu bảo, tôi dụ mấy tên theo dõi đó đi. Tôi cứ thế đi xem đá thô khắp nơi. Tôi mà nhắm trúng viên nào là bọn chúng lại cướp viên đó. Kết quả là cắt ra toàn rác cả. Sau đó đám người đó liền đổi phương án muốn lôi kéo tôi. Chặn tôi lại ở một góc không có camera để đòi bàn chuyện hợp tác. Rồi cậu từ chối à? Thế là bị đánh trong một trận tơi bời. Béo nói thì nghe nhẹ nhàng vậy thôi, chứ quá trình chắc chắn không hề đơn giản. Cái nghề này đúng là quá nguy hiểm. Nếu không phải Béo đứng ra gánh thay tôi, thì người bị đánh chính là tôi rồi. May mà đây là ở thành phố Tứ Hội, chứ nếu đến biên giới Thụy Lệ còn nguy hiểm hơn nhiều. Chúng ta đều chỉ là người mới ở cái thành phố này, không thân không thích. Sau này nhất định phải cẩn thận hơn nữa. Nếu không chịu thiệt thòi cũng chẳng thể trả thù được. Vết thương do súng, chẳng lẽ tên này từng ra chiến trường sao? Đúng vậy, khiêm tốn. Sau này tôi chắc chắn sẽ khiêm tốn, không bao giờ huênh hoang nữa. Ngày mai, tôi mua thêm ít đá thô nhỏ nữa rồi chúng ta quay về Thịnh Hải. Đúng về Thịnh Hải. Ở đây tôi chẳng thấy an toàn chút nào. Xem ra cái chức cố vấn của trang sức họ, cố cũng không làm được nữa rồi. Chỉ vì muốn kiếm 10% tiền hoa hồng đó mà phải đánh đổi cả mạng sống thì không đáng. Ai thế? Chào ngài, tôi là nhân viên khách sạn. Hôm nay là thứ Bảy khách sạn. Chúng tôi có cung cấp bữa khuya miễn phí. Không cần đâu, chúng tôi không đói. Thưa ngài, đây là công việc của chúng tôi, bữa khuya được đưa tới. Cần phải thu thập đánh giá. Xin đừng làm khó chúng tôi. Làm ơn mở cửa phòng ra được không? Có vấn đề rồi. Chúng ta đã bị người ta nhắm vào rồi. Vậy phải làm sao đây? Chặn cửa trước đã. Tôi sẽ báo cảnh sát. Cậu xem có nhảy cửa sổ được không? Hỏng rồi. Có lẽ bọn chúng phát hiện ra rồi. Đi mau. Mẹ nó chứ. Đặt cái phòng ở tầng 19. Làm cái quái gì không biết. Tôi có biết là sẽ có người xông vào đâu. Các người là ai định làm cái gì hả? Chào anh Tiêu, ông chủ, chúng tôi muốn mời anh giúp xem một khối đá. Ông chủ các người. Là ai? Mời. Không phải chứ. Các ngươi mời người ta mà thái độ thế này à? Thế này thì khác gì xông vào nhà cướp của đâu. Thất lễ rồi. Mời đi cho. Tôi nghĩ anh Tiêu cũng không muốn chúng tôi phải dùng đến mấy biện pháp đặc biệt đâu nhỉ. Nếu như tôi không chịu hợp tác thì sẽ có hậu quả gì? Anh chắc chắn sẽ không muốn biết đâu. Nói vậy tức là tôi chẳng còn lựa chọn nào khác rồi. Bảo tôi đi xem đá, ít nhất tính mạng cũng phải được đảm bảo chứ. Chỉ đánh nước đến đâu hay đến đó thôi. Dẫn đường đi. Phiền anh để điện thoại lại đây. Nơi chúng ta đến khá kín đáo, ông chủ tôi không muốn anh động đến ai. Anh Tiêu, đeo vào đi. Là vì tốt cho các người thôi, bởi vì nơi sắp đến không được phép để lộ. Còn muốn giấu cả lộ trình cơ đấy. Đợi tôi thoát ra được việc đầu tiên là báo cảnh sát cho cái ổ này bị lộ tẩy luôn. Tôi cứ tưởng sẽ bị đưa đến nơi đồng không mông quạnh, không ngờ lại là chỗ này. Hai vị xuống xe đi, tôi dẫn mọi người đi. Ta trúng rồi. Đá thô số 7 trúng lớn rồi. Ta lái gấp 3 luôn. Nhanh, lấy cho tôi một viên nữa. Hóa ra là chợ đen đá quý, xem ra là tôi bị lộ rồi. Có người muốn tôi đi xem đá thay. Quả nhiên là không nên phô trương như vậy.
Sếp đây chính là Tiêu Hành Vân. Mấy ngày nay tại hội chợ triển lãm phỉ thúy, liên tục cắt mấy khối đá thô, phỉ thúy tăng giá mạnh, là người này, chính là cậu, phải không? Đúng là tuổi trẻ tài cao, người trong giới đổ thạch, gọi ta là Mã Tứ Gia. Chào Mã Tứ Gia. Chào Tứ Gia. Đừng khách sáo, mời các cậu đến đây, chính là để giúp ta đổ thạch. Các cậu chắc cũng biết đây là cái gì rồi chứ? Mỗi người giúp ta thắng 3 trận, ta bảo đảm các cậu ở đây bình an vô sự. Vãi thật, chỗ của ông mới là nơi mất an toàn nhất. Người này chắc là do đổ thạch thua, nên mới bị người ta đánh gãy 2 chân. Chúng tôi không biết đổ thạch đâu, chúng tôi toàn là đoán mò thôi. Mấy ngày nay mua nhiều đá thô như vậy chỉ cắt chúng lời được một chút thôi. Có thể cậu chỉ lời được một chút, nhưng bạn đi cùng của cậu lời được không ít đâu. Ta chủ yếu là mời Tiêu tiên sinh, đến cậu chỉ là đi kèm thôi. Vì cậu... Được rồi, Tứ Gia La béo đúng là không biết đổ thạch. Còn tôi là nhờ vận may thôi. Bật ông cũng biết đấy, thần tiên cũng khó đoán ngọc. Tôi đổ thắng được mấy khối, nhưng số lần thua còn nhiều hơn. Vận may cũng là một loại thực lực. Ta không quan tâm cậu thắng bằng cách nào. Thằng béo không biết, đổ vậy thì cậu làm hết đi. Thắng 6 trận, ta sẽ cho người, đưa các cậu đi. 10% tiền hoa hồng, phần thưởng, thấy sao? Chẳng ra làm sao cả lão què. Sau này tốt nhất đừng rơi vào tay ông đây, nếu không ta sẽ giết chết người. Anh Vân, nói thật nhé, cái ông Mã Tứ Gia này đối xử với chúng ta cũng khá tốt đấy chứ. Cậu thì tốt rồi, người phải lên liều mạng là tôi đây này. 10 phút sau, Tiêu tiên sinh lên sân đổ thạch, bạn đi cùng của cậu đợi ở đây. Thua một trận Tứ Gia bảo tôi đánh gãy một chân của hắn. Anh ơi, nhờ anh cả đấy, anh nhất định phải thắng nhé. Tôi cũng có phải thần tiên đâu, sao có thể chắc chắn thắng được. Vậy, phải làm sao đây? Nếu có thể sống sót trở về, tôi sẽ mua cho anh chiếc xe lăn tốt nhất thế giới. 5 vị sư phụ đổ thạch đã lên đài. Cổng đặt cược cũng sẽ đóng lại sau 3 phút nữa. Nhưng ông chủ nào chưa đặt cược, xin hãy nhanh chóng đặt cược. Vãi thật, sư phụ đổ thạch số 1 trẻ quá mức rồi đấy. Cậu ta có làm được không vậy? Tôi vẫn nên chọn người nào lớn tuổi làm sư phụ đổ thạch thôi. Ít nhất thì kinh nghiệm cũng phong phú. Tôi đặt số 5, số 1 nhìn là thấy không đáng tin rồi. Trẻ quá chắc vẫn chưa cai sữa đâu. Tiêu Hành Vân sao lại ở đây? Cậu ta có quan hệ gì với Mã Tứ Gia nhỉ? Tiêu Hành Vân sao lại ở đây? Anh ta có quan hệ gì với ông Mã? Vậy. Tên này quái đản lắm. Đột nhiên nổi lên trong giới đổ thạch, bẫy rập nhắm vào hắn. Tạm dừng đã. Đợi tôi điều tra rõ lai lịch của hắn rồi tính tiếp. Chính là khối này, đáng tiền nhất. Các vị sư phụ đổ thạch có thể tùy ý quan sát những khối phỉ thúy thô này. Ưng khối nào thì nhanh tay chọn trước như vậy, người khác sẽ không được chọn nữa. Vì vậy, tốc độ cũng là chìa khóa để phân định thắng thua. Vậy chẳng phải tôi thắng chắc rồi sao? Có điều 10 khối đá này đều là rác rưởi cả. Chỉ có khối, tôi chọn là nhỉnh hơn mấy khối kia một chút. Này cô em, giờ tôi chọn luôn được chưa? Anh, chọn xong rồi sao? Về nguyên tắc thì được. Chuyện gì thế này? Tên này có phải sư phụ đổ thạch không vậy? Làm ăn vớ vẩn thật. Làm gì có ai chọn nhanh như thế? Không phải chứ. Này cậu thanh niên, sao cậu chẳng có chút đạo đức nghề nghiệp nào thế? Đúng đấy, chúng tôi còn chưa nhìn kỹ nữa sao cậu đã chọn xong rồi? Những bậc tiền bối như chúng tôi không cần giữ thể diện sao? Người trẻ tuổi à, chọn nhanh không có nghĩa là chọn đúng đâu. Cậu vội vàng thế này lát nữa mà thua thì đừng có mà khóc nhè đấy. Khóc nhè cái gì chứ? Tôi bị ông Mã Tứ bắt tới đây mà thua, là bị đánh gãy chân đấy. Cái gì? Đánh gãy chân á? Làm sao có thể chứ? Thời đại nào rồi? Cùng lắm là không có tiền, thưởng thôi, đổ thạch ngầm. Tuy không hợp pháp nhưng cũng chẳng đến mức phạm pháp. Hóa ra là vậy. Vậy chứng tỏ là chẳng có nguy hiểm gì thật. Còn 1 phút cuối cùng, các vị sư phụ đổ thạch, mau chóng chọn xong khối phỉ thúy thô đi. Khối này biểu hiện tốt đấy, khối này được đấy. Tôi thấy khối này biểu hiện rất tốt. Hết giờ. Bắt đầu xẻ đá. Mở khối số 1 trước. Khối số 1 của tên lính mới đó, chắc chắn là đã bỏ đi rồi. Tuyệt đối luôn. Chẳng thèm nhìn lấy một cái mà đã chọn ngay một khối rồi. Đúng rồi. Băng nhuận bạch để thanh. Cái gì? Làm sao có thể chứ? Có nhầm không vậy? Số 1 thế mà lại ra được băng nhu trùng bạch đế thanh. Đúng là chó ngáp phải ruồi. Ta đặt trúng rồi, tỷ lệ 1/3 luôn đấy. Anh chàng đẹp trai số 1 vô đối. Chỉ tiếc là ta chỉ đặt có 10 vạn, biết thế đã đặt 1 triệu rồi.
Lúc đầu tôi đặt số 1 xong lại đổi sang số 5 20 vạn coi như đổ sông đổ biển. Trật tự mới mở miếng đầu tiên thôi, phía sau còn 4 miếng nữa. Còn mở cái quái gì nữa? Chắc chắn số 1 thắng rồi. Đúng thế, băng nhu trùng vạch đế thanh cơ bản là thắng chắc rồi. Ngộ nhỡ lát nữa mở ra đế vương lục thì sao? Hay, Cái loại rác rưởi này mà cũng xứng gọi là thầy cực đá sao? 50 vạn của tôi. Tên nhóc này, thế mà lại thắng thật. Vốn dĩ chỉ định thử vận may chút thôi, xem trong thị trường trình độ của thầy cực đá mới xuất hiện thế nào. Là do vận may hay là có bản lĩnh thật sự? ông chủ, trận thứ 2 bà chủ họ Hồ yêu cầu cung cấp đá thô, bà ta đang chửi bới trong phòng giám sát bảo chúng ta gian lận. Nếu cược đá mà cũng gian lận được, thì tôi đã quay lại phiên đấu giá Myanmar rồi. Còn ở đây chơi cá cược ngầm, làm gì nữa? Đồng ý, yêu cầu của bà ta đi. Vâng, ông chủ. Đúng là anh Vân của em đỉnh quá. Tôi hoàn toàn là nhờ may mắn thôi. Không thấy sao tôi chọn bừa một miếng đấy. Phải vận may. Nhưng chẳng phải, anh Tư đã nói rồi, sao may mắn cũng là một loại thực lực. Thầy cực đá vừa nãy nói lời đe dọa của anh Tư Mã là giả thôi, sẽ không đánh gãy chân đâu. Có muốn thử không? Nếu trận nào tôi cũng thắng, chắc chắn sẽ không thể rời khỏi đây, còn nguyên vẹn ở cái thành phố này, cho nên ván sau bắt buộc phải thua. Thử xem phản ứng của anh Tư Mã thế nào. Béo à? Xin lỗi nhá, đành để người anh em chịu khổ chút, vậy cũng là vì tốt cho cậu thôi. Tiêu Hành Vân chuẩn bị một chút đi, sắp bắt đầu ván thứ 2 rồi. Tôi cũng muốn xem nếu cắt ra đá thải mà thua một ván thì sẽ thế nào. Số 1 cắt ra toàn rác. Tôi biết ngay mà tên này đúng là đồ vô dụng. 2 vòng liên tiếp toàn mở ra phế liệu. Vòng đầu, đúng là ăn may thôi. Tôi đúng là tin lời quỷ quái của hắn. Lần sau mà còn đặt cược vào hắn tôi làm con chó luôn. Lão Mã này quả nhiên chỉ là dọa người thôi. Thua liên tiếp 2 ván mà chẳng làm gì được mình. Đúng là cho ngáp phải ruồi. Cược đá, đâu có đơn giản như vậy. Cho tên béo đó một bài học, rồi dọa Tiêu Hành Vân thêm chút nữa. Vâng ông chủ. Tên béo chết tiệt thảm thế mới đó mà đã bị người ta đánh gãy cả 2 chân rồi. Tiêu Hành Vân, nếu cậu còn thua nữa 2 cánh tay của tên béo này sẽ không giữ được đâu. Xương không gãy, chỉ là cuốn băng gạc thôi. Quả nhiên, chỉ là đe dọa. Tôi cũng muốn thắng chứ. Nhưng đến thần tiên cũng khó đoán được Ngọc ai mà dám chắc chắn. Ván nào cũng thắng chứ. Lên rồi. Nhìn kìa, Tiêu Hành Vân này, ngoài ván đầu tiên do ăn may ra đã thua liên tiếp 4 ván rồi. Khỏi phải nói, ván này chắc chắn cũng thua thôi. Sư phụ cực đá số 3 phía trước đã mở ra được một khối băng lục trùng thủy tinh cực phẩm. Tôi đang đợi thu tiền đây. Tỷ lệ 1 ăn 10, sướng tê người, 10 triệu lận đó. Hả? Chuyện gì thế này? Đế vương lục. Là đế vương lục. Ha, giàu to rồi. Tỷ lệ cược 1 ăn 24 triệu tệ đã về tay. Tôi biết ngay mà. Tôi biết ngay là sư phụ đổ thạch số 1 đỉnh nhất mà. Không thể nào. Không thể nào. Sao có thể chứ? 10 triệu tệ của tôi. Lại thêm một kẻ phát điên đây, chắc chắn là một cái bẫy. Lên voi xuống chó. Đổ thạch chẳng phải là như vậy sao? Nhưng ván này quả thực quá quái đản. Ai mà ngờ được băng lục lại đụng phải đế vương lục. Vận may của tên này đúng là kỳ quái thật. Sau đây tôi xin thông báo. Trận thứ 6. Người chiến thắng là sư phụ đổ thạch số 1. Tên này quá quái đản. Là giả vờ hay là do may mắn đây? Vận may không thể lần nào cũng linh ứng được. Cậu ta chắc chắn là một cao thủ giám bảo. Vậy thì kế hoạch của chúng ta vẫn cần phải bàn bạc kỹ lại mới được. Trình độ đổ thạch cũng tạm được, thắng 2 trên 6 ván, tỷ lệ thắng 33,33%. Luyện thêm 18 năm nữa. Sau khi kỹ thuật ổn định, có thể đến phiên đấu giá Myanmar thử vận may.
Tên què này đúng là bị thần kinh thật. Bày ra trận thế lớn thế này chỉ vì chút tiền đó thôi sao? Đây là tiền hoa hồng đã hứa với anh. Ra ngoài rồi đừng có nói lung tung. Đưa hai vị khách quý ra ngoài đi. Nể tình anh đã đưa tôi 2 triệu. Tôi sẽ không báo cáo ổ nhóm của các người đâu. Sợ chết khiếp. Tôi cứ tưởng là không về được nữa chứ. Chân anh không sao chứ. Chẳng phải vừa nãy bị bọn họ đánh gãy rồi sao? Bọn họ lừa đấy. Chỉ là đánh 2 gậy vào chân tôi thôi, rồi quấn băng gạc vào, bắt tôi giả vờ bị gãy chân. Không gãy là tốt rồi. Đi thôi. Chúng ta phải về Thịnh Hải ngay trong đêm. Không thể ở lại đây được nữa. Không có bối cảnh và thế lực, mà chơi đổ thạch ở thị trường phỉ thúy, lại còn liên tục thắng lớn. Sớm muộn gì cũng xảy ra chuyện. Mấy ngày nay, dù đã thấp giọng như vậy, mà vẫn bị người ta để mắt tới. Suýt nữa thì mất mạng. Mau đi thôi, mau đi thôi. Không thể ở lại thêm một khắc nào nữa. Chúng ta bắt taxi thẳng ra sân bay về Thịnh Hải ngay lập tức. Sư phụ Tề, vừa nãy sư phụ đổ thạch số 1 thực sự nói với ông là cậu ta bị Mã Tứ Gia bắt đến sao? Đúng vậy, thật sự là như thế. Lúc đó có vẻ cậu ta đang chịu áp lực rất lớn, đang chơi đổ thạch, đồng thời còn cho tôi biết địa chỉ nhà cậu ta, nói rằng nếu dạo này có vụ mất tích nào thì xin tôi giúp báo cảnh sát. Lão khốn Mã Tứ kia cứ thích chơi chiêu trò với mấy người mới vào nghề đổ thạch, sau này chắc chắn sẽ phải trả giá thôi. Tỷ lệ thắng 33,33%. Sau này nếu không có gì bất ngờ có thể trở thành một đại sư giám bảo. Ông chủ Hồ quá khen rồi, người chơi đổ thạch có hàng vạn nhưng mấy ai có thể đạt tới trình độ đại sư 50% chứ. Năm nay tôi đã 61 tuổi, lăn lộn trong nghề đổ thạch, cả đời mà tỷ lệ thắng tổng hợp cũng chỉ tầm 41% thôi. Cái nghề đổ thạch này cuối cùng vẫn phải dựa vào vận may. Ông chủ Hồ, nếu không còn việc gì khác, tôi xin phép quay lại vị trí trông coi cửa hàng. Đi đi, trông coi cho tốt vào. Tổng giám đốc Vương Bán Tiên gọi điện cho tôi vào giờ này, không sợ làm phiền giấc mộng đẹp của người ta sao? Tôi dám gọi cho ông vào lúc này thì đương nhiên biết ông chưa ngủ. Tai mắt của Vương Tổng, đúng là có mặt khắp nơi nhỉ. Thật là đáng sợ quá đi. Không đùa với ông nữa, vụ án tượng Phật tà ác ba mắt đã kết thúc rồi. Thịnh Hải đã bàn giao cổ vật, thu giữ được cho bảo tàng Đế Đô. Nhưng tượng Phật thiếu mất một con mắt, đứng bằng ngọc, quan trọng nhất ở giữa. Chuyện là sao? Nghe nói là trong quá trình truy bắt đã bị rơi vỡ rồi. Ôi, thật là đáng tiếc. Tôi vẫn chưa được tận mắt chiêm ngưỡng món cổ vật kỳ quái đầy dẫy truyền thuyết này. Biết bao nhiêu người đã chết và phát điên mới đào được tượng Phật tà ác ba mắt từ trong lăng mộ ra. Kết quả lại làm lợi cho bảo tàng Đế Đô. Không sao, tôi có ảnh chụp có thể gửi cho ông xem qua. Nếu nó đã thuộc về bảo tàng Đế Đô thì tôi cũng không còn cách nào nữa. Hợp tác chấm dứt tại đây. Nhớ xóa sạch mọi dấu vết đấy. Chỉ đánh như vậy thôi. Trông tà môn thật. Chẳng trách những người tiếp xúc với tam nhãn tà Phật, không điên thì cũng chết. Tôi chỉ mới nhìn qua ảnh thôi, mà suýt chút nữa, đã không chịu nổi. Ông chủ Hồ. Anh là vị nào vậy? Sao mấy mảnh vỡ ngọc bích này lại ở chỗ anh? Nguồn gốc có sạch sẽ không? Cứ gọi tôi là Đại Kim Nha là được. Con mắt thứ ba của tam nhãn tà Phật người trong giới đều đang chú ý đến. Lẽ ra nó phải cùng với bức tượng Phật được đưa đến bảo tàng Đế Đô, nhưng giờ lại rơi vào tay tôi. Anh thấy nguồn gốc của nó có sạch không? Cũng đúng. Nếu nguồn gốc mà sạch sẽ thì đã chẳng phải lén lén lút lút thế này. Bớt nói nhảm đi. Anh ra giá đi. 10 triệu. Đến cửa hàng ở Phan Gia Viên giao dịch. Là anh ngốc hay là tôi ngốc đây? Tổng cộng có 108 mảnh vỡ, 100 triệu, giao dịch ở Thịnh Hải. Đợi anh đến Thịnh Hải rồi tôi sẽ báo địa điểm giao dịch sau. Không thể nào. Cả bức tượng tam nhãn tà Phật đáng giá bao nhiêu chứ? Con mắt thứ ba đã vỡ nát thế này rồi, thì còn tác dụng gì nữa? Nhiều nhất là trả anh 20 triệu. Không thiếu một xu. Tôi đợi anh ở Thịnh Hải một ngày. Sau một ngày, tôi sẽ liên lạc với những người mua khác. Đại Kim Nha. Trong giới trộm mộ có ít nhất 10 người giám định viên tên là Đại Kim Nha mà, mới biết anh là ai. Có điều hắn có thể tìm ra số điện thoại này của mình. Chắc chắn có liên quan đến Vương Bán Tiên hừ. Vừa nãy còn bảo, mình xóa dấu vết ngoảnh mặt cái đã bán đứng mình rồi. Đặt cho tôi một vé máy bay hạng nhất đi Thịnh Hải ngay trong đêm. Come. Chờ một chút. Mời vào.
Chào ông chủ, hô ông chủ, chúng tôi hỏi, anh có muốn cược tiếp không? Sao không thấy anh đặt cược vậy? Không cược nữa, chẳng có gì thú vị, bảo với Mã Lão Tứ, sau này cược đá thì nên thành thật một chút, hãy mời thầy xem đá hẳn hoi, đừng có vơ đại nhân công miễn phí, dễ hỏng việc lắm. Vâng, tôi sẽ chuyển lời lại cho ông chủ. Xin lỗi ông chủ, Do thời gian gấp gáp quá, nên chuyến bay gần nhất. không đặt được vé hạng nhất và hạng thương gia chỉ đặt được vé hạng phổ thông thôi. Được rồi, vậy thì đành chịu khó một chút vậy. Mã tư gia của thành phố Tư Hội, tôi nhớ mặt anh rồi. Đây chẳng phải là người mà Mã Từ Gia đã bắt tân binh dưới cược đá sao? Anh Tiêu phải không? Tôi từng thấy anh ở chợ Phỉ Thúy, anh giỏi lắm đấy. Chào cô. Chúng ta quen nhau sao? Dù trước đây chưa quen thì giờ quen rồi. Tôi là Hồ Lệ Lệ. Chỉ 2 cái số điện thoại này thôi đã toát lên mùi đại gia nồng nặc. À không, là mùi phú bà Tiêu Hành Vân hân hạnh. Mọi người cũng đi Thịnh Hải sao? Tôi có một chi nhánh ở Miếu Thành Hoàng sau này, biết đâu lại có cơ hội hợp tác. Thưa cô, máy bay sắp cất cánh rồi. Được, tôi làm ngay đây. Anh Tiêu giữ liên lạc nhé. Bà chủ của Tăng Bảo Các. Trời đất ơi, đó là cửa hàng đồ cổ lớn nhất ở Miếu Thành Hoàng của chúng ta đấy, còn bán cả phỉ thúy ngọc bích cao cấp nữa, đúng là tiền vào như nước, còn kiếm bộn hơn cả cược đá của mình. Cậu có thể nhỏ cái mồm lại được không? Sao thế? Các anh cũng có hứng thú với ngành đồ cổ sao? Tôi có thể bảo sư phụ trong tiệm dẫn dắt các anh đấy. Ngành này của các cô nước sâu quá. Người thường như chúng tôi không nắm bắt nổi đâu. Dễ xảy ra chuyện lắm. Nước sâu hay không phải tự mình thử mới biết được, người khác nói gì chưa chắc đã là thật. Quan trọng là xem bản lĩnh của anh có cứng hay không. Tôi cảm giác như có bánh xe nghiến qua mặt mình rồi. Người phụ nữ này đúng là lão tài xế trong những lão tài xế. Nói một lời mà hai ý. Đúng là hồng nhan họa thủy mà. Đây mới chính là giới siêu giàu ở Thịnh Hải chúng ta, mà còn là một đại mỹ nhân sắc nước hương trời, khí chất đó, vóc dáng đó. Chật chật chật. Thôi được rồi, bắt xe về nhà thôi. Anh Vân về rồi à? Mấy khối đá thô, anh gửi bưu điện em đã cho người chuyển vào hầm rồi. Đã kiểm tra qua rồi, tổng cộng 12 khối y hệt như trong ảnh anh gửi. Được rồi Tiểu Tình, ăn sáng chưa đấy? Sao đi học sớm thế? Em đến trường rồi ăn cơm, ở canteen rẻ lắm. Và lại hôm nay lớp em có tiết mục, cần tập dượt em phải qua đó sớm. Không nói nữa, em đang vội bye bye. Mệt quá, buồn ngủ quá, đói quá đi. Nhưng chẳng muốn động đậy chút nào, chỉ khi giúp trong ngôi nhà quen thuộc mới tìm lại được chút cảm giác an toàn bấy lâu. Giá mà đôi mắt nhìn thấu của mình có khả năng tấn công thì tốt quá. Như vậy là có thể tự bảo vệ mình. Rồi có dị năng thế này, nếu mình không đi đánh cược đá sau này, phải làm gì mới kiếm được tiền? Đây đến sòng bạc nước ngoài ư thế thì còn nguy. Hiểm hơn, nếu một lần thắng mấy chục triệu hoặc vài trăm triệu, chắc là không bước nổi ra khỏi cửa sòng bạc đâu. Đôi mắt nhìn thấu của mình muốn thăng cấp thì cần một lượng lớn cổ ngọc, mà muốn mua ngọc bích chắc chắn là cần rất nhiều tiền hay re phiền. Não quá. Thời gian trước Thịnh Hải đã triệt phá một băng nhóm trộm mộ trong vụ án buôn bán cổ vật. Sau nhiều ngày điều tra, thì vụ án đã kết thúc có điều. Trong lúc chuyển giao cổ vật cho bảo tàng Đế Đô trên đường đi, có vài món cổ vật quý giá đã bị đánh cắp ngay trên xe vận chuyển. Quý vị khán giả, nếu có manh mối liên quan, cảnh sát sẽ cung cấp 100.000 tiền thưởng. Miếng ngọc này sao mình thấy quen thế nhỉ? Chuyện gì thế này? Tại sao đôi mắt của mình lại rất muốn nuốt chửng những mảnh vụn ngọc bích này vào trong thế nhỉ? Tôi nhớ ra rồi, chẳng phải đây chính là miếng ngọc ở miếu Thành Hoàng đã văng trúng làm mắt tôi bị thương hôm đó sao? Rốt cuộc nó có lai lịch thế nào? Thần nhãn của mình có được chính là nhờ miếng ngọc này bắn trúng. Vừa rồi khi nhìn thấy miếng ngọc tà nhãn đó, mình không phải muốn nuốt nó vào bụng mà là muốn nuốt vào trong mắt. Dường như trong mảnh vỡ ngọc thạch đó có chứa loại vật chất cực kỳ khan hiếm đối với đôi mắt mình. Các ông xem tin tức chưa, ngọc nhãn của Tam Nhãn Tà Phật lại bị trộm rồi. An ninh lỏng lẻo quá thể. Bất cứ ai từng tiếp xúc với bức tượng Phật này, đã có hơn 100 người lần lượt gặp chuyện rồi. Thật là tà môn. Tiền Lăng vẫn luôn được niêm phong nguyên vẹn, vốn dĩ chẳng có tin đồn bị trộm nào cả. Tin này đa phần là tam sao thất bản thôi. Tam Nhãn Tà Phật. Chẳng lẽ thần nhãn của mình lại đến từ con mắt dọc của món cổ vật này? Không được, mình phải đến miếu Thành Hoàng một chuyến. Ông chủ Tiêu mấy ngày nay sao không thấy cậu và La Béo ra đây bày sạp nữa? Nhà cháu có chút việc xử lý xong cháu sẽ quay lại bày sạp.
Cổ vật gì chứ cổ ngọc gì chứ toàn là đồ giả. Thần nhãn chẳng phát hiện ra chút năng lượng nào. Hy vọng trong mấy cửa tiệm lớn này sẽ có chút đồ thật. Thưa anh, chào mừng, quý khách. Trong tiệm có loại cổ ngọc nào chính tông không? Có ạ. Mời anh đi theo tôi đến quầy này. Có vài loại ngọc cổ, bất kể là màu thấm, lớp hồ quang, nét chạm trổ hay vết dạng đều cực kỳ giống thật, nhưng trên người nó lại không có loại năng lượng bí ẩn đó, nên đó là ngọc giả. Lấy cả dãy này ra cho tôi xem. Trong quầy mỗi miếng đều có giá niêm yết. Giá của 4 miếng ngọc thật và ngọc giả đó lại cực kỳ sát nhau. Vậy thì tôi không khách sáo nữa. Thưa anh, có chỗ nào không hài lòng sao? Để tôi xem thêm chút nữa. Thật thoải mái, cứ như là đang massage vậy. Tiếp theo thời gian sử dụng, thần nhãn của mình mỗi ngày chắc cũng sẽ dài hơn. Cả 4 miếng đều hấp thụ rồi, không trả tiền thì cũng không hay. Vậy thì mua một miếng đi. Miếng này tôi lấy. Không cần gói đâu, thanh toán luôn. Vâng vâng. Mời đi lối này. Thế mà không mặc cả đã mua luôn rồi. Đây mới đúng là đại gia thật sự. Thực ra mấy miếng ngọc này có thể mặc cả mà. Cái bình này tôi có thể cầm xem được không? Không ngờ không chỉ ngọc cổ có năng lượng mà trên đồ cổ cũng có. Được thì được, nhưng phải đặt lên quầy rồi anh mới xem. Hiểu rồi, được thôi, đồ cổ không trao tận tay mà. Vâng. Bình sứ này là của triều đại nào? Giá bao nhiêu? Đây là bình thanh từ điêu khắc, Diệu Châu đời Tống. Giá là 8 triệu. Cái gì? Đắt quá. Vượt quá dự kiến của tôi. Anh thấy mức giá nào thì hợp lý? Chúng ta có thể thương lượng. Tôi bỏ đi. Thật sự mua không nổi. Tôi xem cái khác vậy. Cả cửa hàng ngoại trừ bình sứ đó và 4 miếng ngọc cổ hóa ra toàn là hàng giả. Đúng là một tiệm lừa đảo. Bỏ 15 vạn mua một miếng ngọc sẵn tiện, hưởng chùa của cái tiệm đen này luôn. Một bình sứ đời, Tống và 3 miếng ngọc coi như là trừng ác, dương thiện vậy. Quý khách đi thong thả hoan nghênh, lần sau lại ghé. Đây chắc là chi nhánh của Hồ Lệ Lệ mở nhỉ? Nghe nói cửa hàng chính của cô ta ở Phan Gia Viên tại Đế Đô quy mô còn lớn hơn, rất có tiếng tăm trong giới. Vào xem thử xem, hưởng chùa chút nào. Kẻ tẩu tán đồ gian à? Trong túi không biết chứa cái gì, nhỡ đâu là đồ cổ thì sao? Có thể hấp thụ năng lượng. Qua xem thử xem. Biết đâu cũng có thể hưởng chùa. Chào anh buổi chiều dạ. Anh muốn tìm gì ạ? Tôi chỉ xem qua chút thôi. Chào cô, cho hỏi văn phòng của trưởng quỹ đi lối nào, tôi đã có hẹn trước rồi. Cứu mạng với, cứu mạng báo, cảnh sát đi bảo vệ đâu rồi? Cái cảm giác cực kỳ đói khát đó lại trỗi dậy cảm giác tham lam tột độ. Đừng đánh nữa. Nhanh lên, giúp tôi nhặt mấy mảnh ngọc bích trên đất lên đi. Ngoan ngoãn nghe lời đi, anh em tôi không giết người đâu. Anh ơi, em sợ. Trùng hợp thật, tôi cũng sợ. Đem mấy mảnh ngọc bích trong tay các người bỏ hết vào túi của tôi. Hoa văn này không phải tự nhiên mà có. Đây, chính là con mắt đầy quyền năng và đáng sợ đó. Trải qua thời gian dài tĩnh lặng đã trở thành bộ dạng này. Nó vốn dĩ không phải là ngọc. Cậu biết ảo thuật à? Sao mấy mảnh vỡ biến mất rồi? Anh nhìn nhầm rồi. Tôi nhìn nhầm ư? Nó vỡ thành bột rồi biến mất luôn. Không đúng, tôi mới chỉ nhìn qua một cái mà nó đã thành ra thế này rồi. Mấy mảnh ngọc bích nhặt được đâu rồi? Đưa mau, không tôi thịt cậu đấy. Tôi có nhặt được mảnh ngọc nào đâu. Anh nhìn nhầm rồi. Đúng vậy, cậu không nhặt được mảnh ngọc nào cả. Là tôi nhìn nhầm rồi. Đại ca, chạy mau thôi, cảnh sát sắp đến rồi. Phải rồi, sao mình lại ngây người ra thế này?
Bảo vệ xuất hiện đúng lúc thật đấy, chẳng khác gì đội cảnh sát cả phen này đúng là hời cho mình rồi. Chào anh đang làm gì ở trong cửa hàng vậy? Tôi vừa từ tiệm xấu ngọc trai đối diện mua một miếng ngọc đi ra tốn của tôi 15 vạn. Nghe nói hàng ở Tàng Bảo, các tốt hơn nên ghé qua định mua thêm mấy miếng nữa. Kết quả là vừa vào không lâu thì thấy có người cướp bóc. Các anh xem, tôi bị tổn thất mất 15 vạn. Cái này phải tìm ai bồi thường đây? Đây là trách nhiệm của bọn cướp. Bây giờ tôi sẽ lập thêm một hồ sơ vụ án cho anh, đến lúc bắt được bọn cướp rồi nếu chúng có tài sản để bồi thường thì sẽ bắt chúng đền. Lúc nãy tôi có làm đổ cái kệ hàng bình sứ rơi ngay cạnh hắn ta. Sẽ không đổ trách nhiệm lên đầu tôi chứ. Thưa anh, tôi là cảnh sát, có một số tình hình muốn tìm hiểu với anh một chút. Chúng tôi chỉ bắt được một tên để tên còn lại chạy thoát. Rồi, đồ chúng cướp được nằm trong cái túi da màu đen đó. Chúng tôi cũng không biết có gì bên trong. Món đồ đó là do một ông lão mang đến cửa hàng chúng tôi. Hôm nay cửa hàng xảy ra chuyện như vậy tôi rất xin lỗi, cho nên sẽ chuẩn bị cho mỗi người một bao lì xì 1 vạn tệ để trấn an tinh thần. Bất kể là nhân viên của cửa hàng hay là khách hàng thì đều có phần. Cảm ơn trưởng quỹ, làm việc này đúng là tử tế thật. Quả thực nên như vậy. Nhận cái bao lì xì để lấy lại bình tĩnh. Lúc nãy đúng là suýt dọa chết lão tử rồi. Lão tử không thiếu tiền nhưng nhận cái bao lì xì này. Đúng là có thể xua đuổi vận xui. Mọi người đợi một chút, tôi lên lầu lấy tiền. Vãi thật, không phải tên bảo vệ lúc nãy nói đồ. Bọn cướp lấy đi được để trong cái túi da màu đen và đã bị tên cướp chạy thoát mang đi rồi sao? Sao nó lại nằm trong túi của tên bảo vệ này? Chuyện này cũng trùng hợp quá rồi đấy. Không lẽ là một cái bẫy? Nu sao? Chỉ là chiêu trò thôi. Chỉ là tên răng vàng đã chết đó. Làm anh phải hoảng sợ rồi. Ui da, đi đứng kiểu gì thế hả? Là cô sao? Vệ sĩ dễ thương này sao mà dữ dằn thế? Lão đây chỉ là không để ý thôi, lỡ chạm vào Hồ Lệ Lệ một chút thôi mà. Ở Thịnh Hải mà dám đánh lão đây à? Lão đây mà nằm lăn ra đất là phải cân nhắc mua căn hộ cao cấp hay nhà thông tầng đấy bắt đền cho. Anh sạc nghiệp luôn. Dừng tay. Vâng sếp. Thật ngại quá. Hồ Tổng, xin lỗi. Vừa mới xảy ra một vụ cướp ở cửa hàng của cô nên tôi hơi hoảng sợ không cẩn thận đụng trúng cô. Ồ, vừa nãy anh cũng ở trong tiệm sao? Tôi vừa nhận được điện thoại của quản lý nói là trong tiệm xảy ra vụ cướp, thậm chí còn có cả mạng người, nên vội vàng chạy đến đây. Hey, hôm nay cứ thế đã, có gì liên lạc sau nhé. Chuyện vừa mới giải quyết xong, Hồ Lệ Lệ đã đến tiệm rồi. Không lẽ là vội vàng đến kiểm tra những mảnh vỡ ngọc nhạn đó sao? Tất cả chuyện ngày hôm nay đều là cái bẫy do cô ta sắp đặt. Tiêu tiên sinh, anh suy nghĩ thế nào rồi? Có thể làm cố vấn đổ thạch cho tập đoàn trang sức Cố Thị chúng tôi không? Xin lỗi, Cố tiểu thư, bên tôi đột nhiên có chút việc gấp. Tôi đã quay về Thịnh Hải rồi, hẹn khi khác có cơ hội sẽ hợp tác nhé. Được rồi, vậy xem ra chỉ đành để lần sau hợp tác vậy. Con mắt này thật đáng sợ. Nhìn thấu quét cơ thể người mê hoặc chúng sinh, phát ra ánh sáng giết người, rời non lấp biển, tạo ra cổng không gian, ngưng động thời không. Đúng là một ánh mắt định sinh tử, một ánh mắt nghịch càn khôn khi đôi mắt của mình thăng cấp đến một cảnh giới nhất định. Liệu có giống như trong ảo ảnh, giống như Tam Nhãn thần tộc không? Mọi người không thể làm như vậy. Tôi chỉ là một sinh viên thôi, lấy đâu ra tiền mà trả cho các người? Không được, mọi người không thể đến trường của tôi. Tôi tuyệt đối không đồng ý yêu cầu của các người. Mỗi cây, mỗi hoa, mỗi nhà, mỗi cảnh. Ai sống mà chẳng vất vả chứ? Anh Vân, anh về rồi à? Đám đòi nợ tìm đến cô rồi sao? Đúng vậy, bố mẹ tôi đã sớm nhắc nhở tôi rồi. Sẽ có ngày này thôi, nhưng ở trường thì tôi chẳng sợ bọn họ. Thì bố mẹ cô định giải quyết thế nào vấn đề nợ nần ấy? Cứ kéo dài mãi cũng không phải là cách. Một vài khoản nợ nhỏ tôi có thể trả giúp bố mẹ. Nhưng 2 khoản nợ lớn nhất, một khoản là của ngân hàng, khoản còn lại là vay nặng lãi. Có bán tôi đi cũng không trả nổi. Mình thì có tiền giúp cô ấy giải quyết đấy, nhưng chẳng có nghĩa vụ đó. Đâu phải kẻ lụy tình. Bây giờ nhà tôi chỉ còn lại mảnh đất có vấn đề kia thôi. Các tài sản khác đều bị tòa án tạm thời niêm phong rồi. Đất sau, mảnh đất gì thế? Chuyện là thế này, mảnh đất dự án view sông mà bố tôi đấu thầu được lúc đào móng phát hiện có rất nhiều cát lún. Cả khu đất coi như bỏ đi. Vì vậy không thể vay vốn xây nhà ngân hàng và bên cho vay nặng lãi lại cùng lúc đòi nợ, khiến toàn bộ chuỗi vốn bị sụp đổ. Đúng vậy, nợ tuy khoảng 300 triệu, nhưng thực ra chỉ cần vực dậy được mảnh đất này, mọi vấn đề nợ nần thật ra có thể giải quyết trong nháy mắt. Cùng lắm là so với trước kia tốn thêm mấy chục triệu tiền lãi thôi. Vậy cấp trên không giúp giải quyết vấn đề sao? Tôi cũng không biết nữa. Đã kéo dài đến tận bây giờ mà chưa giải quyết xong. Có lẽ là bị ai đó hãm hại rồi.
Nếu không thì, với mối quan hệ của bố mẹ tôi, không thể nào không giải quyết được. Vậy thì đành được ngày nào hay ngày nấy thôi. Đúng vậy, không sao đâu anh Vân. Anh đừng lo cho tôi, thứ tôi có thể giải quyết được. Ái chà, sắp 5 giờ rồi, không được rồi, tôi phải livestream đây. Lịch sử 5.000 năm của Hoa Hạ đều không tìm thấy ghi chép nào về tộc Tam Nhãn. Đây chắc hẳn là một đoạn văn minh, tiền sử không ai biết tới. Mấy tên hòa thượng làm loạn cung đình, thời nữ đế đều xuất thân từ chùa Trắng. Mình nhớ là tượng tà Phật Ba Mắt đó cũng là của chùa Trắng nhỉ. Những người chịu ảnh hưởng của tà Phật Ba Mắt đa phần là hạng dâm ô loạn lạc. Đùa gì thế? Mình nhận được truyền thừa dị năng Ba Mắt này cũng đâu có làm bậy. Vẫn chính trực, thuần khiết, lương thiện và dịu dàng. Alo. Anh Vân, tôi không cam tâm. Không cam tâm thì làm được gì? Nhìn đi, tôi không muốn rút lui khỏi ngành ngọc phỉ thúy này. Nếu có cơ hội tôi vẫn muốn đi cược đá tiếp. Còn cả Mã Tứ Gia kia nữa, tôi đang nhờ mấy đồng đội cũ ở tỉnh Việt dò hỏi tin tức về lão ta. Được đấy. Có chí khí, hỏi được tin tức gì nhớ báo tôi một tiếng. Chuyện đó là đương nhiên rồi. Đúng rồi, dạo này chúng ta làm gì đây? Không thể cứ ở nhà ngủ nướng mãi được. Tôi muốn mở một cửa hàng ngọc phỉ thúy. Ngành này cho dù không cược đá, dựa vào bán buôn bán lẻ cũng có thể sống tốt ở Thịnh Hải. Cái này hay đấy, cho tôi tham gia với nhé. Chắc chắn không thiếu phần cậu đâu. Được luôn. Trời ơi, khu biệt thự cao cấp như Thúy Viên sao cũng bị mất điện được nhỉ? Mình đang PK với một nữ streamer, cứ thế này thì ván này chắc chắn thua rồi. Thua PK lần này không chỉ đơn giản là chuyện tiền bạc đâu mà còn có khả năng phải đối mặt với những hình phạt đặc biệt của phòng livestream nữa. Ai đấy? Tôi đang ở đâu thế này? Đã xảy ra chuyện gì vậy? Tiểu Tình à? Có phải em đang thèm muốn sắc đẹp của anh không? Sao em lại ở trên giường anh thế này? Em cũng không biết nữa. Em chỉ nhớ là mất điện rồi đến phòng. Anh muốn nhờ anh sửa điện giúp chuyện xảy ra sau đó. Thì em không biết gì nữa cả. Tại sao mình lại như thế này? Mình lại chủ động ôm anh ấy. May mà cơ thể không thấy đau đớn gì. Chắc là vẫn chưa đến bước cuối cùng đâu. Sao mình vừa nhìn thấy anh ấy là đã không kiềm chế được rồi nhỉ? Còn nữa, bộ quần áo mới em mua mấy trăm tệ đều bị hỏng hết rồi. Thật là tạo nghiệp mà. Chuyện gì vậy? Mất điện rồi sao? Hóa ra là bị nhảy cầu chì. Chắc chắn là kỹ năng mê hoặc đã tác động lên Hứa Tình. Cộng thêm việc những cảnh tượng đã trải qua trong giấc mơ đã ảnh hưởng đến tâm trí của cô ấy. Ăn đi, bữa sáng tôi làm đấy. Cái đó thực ra là... Cô nói trước đi. Đêm qua có lẽ là tôi uống hơi nhiều. Vốn dĩ định tìm anh xem tại sao mất điện, không hiểu sao lại chạy lên giường của anh mất. Nhưng mà anh đừng nghĩ nhiều nhé. Chúng ta không có gì đâu. Tôi còn chưa từng yêu đương bao giờ nữa. Vậy sao? Trùng hợp thật đấy. Thực ra tôi cũng vậy. Gì? Tôi không tin. Không tin thì anh có thể thử mà. Anh đáng ghét quá.
Tôi không muốn nói chuyện với anh nữa. Cuối cùng cũng đối phó xong chuyện này rồi. May mà Hứa Tình chủ động tìm lý do hát. Kỹ năng mê hoặc sau này tốt nhất nên ít dùng thôi, nếu không thì cầm thú quá. Cũng đến lúc phải đến Miếu Thành Hoàng tìm một nơi để mở cửa hàng rồi. Anh Vân, chúng ta định thuê mặt bằng lớn cỡ nào? Tiền thuê mặt bằng ở Miếu Thành Hoàng không rẻ đâu, mặt bằng lớn một chút, tiền thuê 1 năm có thể lên đến hàng triệu tệ. Cứ đến ban quản lý hỏi trước xem sao, xem có mặt bằng nào phù hợp cho thuê không. Bất kể lớn nhỏ vị trí tốt là thuê. Tất nhiên cũng có thể nhờ môi giới hỏi giúp. Vận may khá tốt. Có một cửa hàng đồ cổ kinh doanh không tốt nên chống 2 gian mặt bằng. Không phải. Tôi có phải mỹ nhân đâu mà anh cứ nhìn chằm chằm tôi làm gì thế? Mà này, anh Vân, cửa hàng này, anh định cho tôi làm cùng thật à? Chắc chắn là cho cậu làm cùng rồi không? Thì tôi gọi cậu đến đây làm gì? Trước đây cậu dẫn dắt tôi vào nghề coi như là nửa người thầy của tôi. Giờ tôi có đường kiếm tiền, tuyệt đối sẽ không quên cậu. Tổng đầu tư ban đầu của chúng ta là 10 triệu, tôi đầu tư 9 triệu chiếm 90%. 1 triệu còn lại là phần của cậu chiếm 10% ha. Ha ha. Cảm ơn nhé. Tất cả nghe theo anh, tôi không có ý kiến gì. Các anh chuyển cái tủ trưng bày ngọc này đặt ở bên này, rồi đặt cái kia ở bên đó. Được rồi, ai thế? Chào Tiêu Tổng, tôi tên là Trương Đình, tôi đến để ứng tuyển. Cửa hàng ngọc của anh đã tuyển đủ nhân viên tư vấn chưa? Vừa mới đăng tin tuyển dụng thôi, vẫn chưa tuyển đủ. Chế độ đãi ngộ đã ghi trên nền tảng tuyển dụng. Rất rõ ràng rồi. Nếu cô có ý định có thể đến cửa hàng của chúng tôi. Cảm ơn Tiêu Tổng. Tôi đang ở gần Miếu Thành Hoàng, tầm 10 phút nữa là đến nơi. Tôi đợi cô ở cửa hàng. Giọng nói của người phụ nữ này sao nghe có vẻ quen tai thế nhỉ? Dịu dàng và đầy truyền cảm. Có thể làm tổng đài viên đấy. Trời ạ, đây chẳng phải là cô nhân viên tư vấn ở Tàng Bảo. Các sao đâm đổ cả kệ hàng bình gốm còn suýt rơi chúng tôi nữa. Là cô à? Anh chính là Tiêu Tổng sao? Thế này thì trùng hợp quá rồi. Đúng là trùng hợp thật. Sao cô không làm ở Tàng Bảo Các nữa? Trưởng quỹ đuổi việc tôi rồi. Bảo tôi chân tay vụng về làm đổ kệ hàng, trên đó có 6 món đồ sứ đều vỡ tan tành hết. Cửa hàng thiệt hại ít nhất hơn 1 triệu tệ, dù không bắt tôi bồi thường. Đúng là ngốc thật. May mà cửa hàng tôi không để kệ hàng. Chỉ có vài cái tủ kính trưng bày chắc là sẽ an toàn thôi, không lo bị va phải. Được rồi, vì cô đã có kinh nghiệm tư vấn nên tôi sẽ nhận cô lương cơ bản cộng với hoa hồng, bao gồm đầy đủ bảo hiểm và phúc lợi. Cô còn yêu cầu gì nữa không? Tiêu Tổng, nếu lại gặp cướp anh có bảo vệ tôi không? Cái quái gì thế? Câu hỏi kiểu gì vậy? Tôi đâu phải bạn trai cô. Chắc chắn là sẽ bảo vệ cô rồi. Vì kể từ bây giờ cô là nhân viên trong cửa hàng của tôi, bảo vệ nhân viên là trách nhiệm của ông chủ. Vậy thì tôi không còn thắc mắc gì nữa. Được rồi, cứ quyết định thế đi. 2 ngày tới, nộp các giấy tờ liên quan đây, khoảng 7 ngày nữa là có thể chính thức đi làm rồi. Vâng, cảm ơn Tiêu Tổng. Trời ơi, bác này bị sao vậy? Không lẽ là bị tai biến hay nhồi máu cơ tim? Ai là bác sĩ? Mau đến cứu người với. Tôi mà là bác sĩ tôi cũng chẳng dám cứu. Nhỡ đâu bị ăn vạ thì sao? Cứ đứng yên đợi xe cấp cứu đi. Thẻ ngân hàng của tôi chẳng có đồng nào đâu. Ai, đúng là đạo đức suy đồi hay là lòng người biến chất. Có người ngã giữa đường vậy mà không ai dám đỡ. Sống rồi. Cậu thanh niên này giỏi thật đấy, cứu sống được người rồi. Cậu là nhân viên của tiệm này à? Tôi là chủ của tiệm này. Người tốt quá, hóa ra là ông chủ đi. Chúng ta vào tiệm xem ông chủ này thế nào. Cảm thấy thế nào rồi? Đồ đạc chắc là bán chạy lắm. Chàng trai, cảm ơn cậu đã cứu tôi. Chỉ chút nữa thôi là tôi nghẹt thở chết rồi. Tôi tên là Lục Thành, đến từ Giang Chiết. Chúng ta kết bạn WeChat đi. Đại ân không lời nào tả xiết. Sau này có việc gì cần đến tôi nhất định sẽ dốc sức giúp đỡ. Chú Lục,
Không vấn đề gì ạ. Người đàn ông này rất có phong thái. Nhìn cách ăn mặc và khí chất chắc hẳn không giàu thì cũng sang. Cháu là Tiêu Hành Vân, tiệm ngọc phía sau là do cháu mở, chủ yếu bán phỉ thúy và ngọc thạch. Sau này, nếu có nhu cầu có thể giới thiệu bạn bè qua đây. Ở đây có vòng bình an ngọc hòa điền không? Tôi dạo quanh miếu. Thanh Hoàng chủ yếu là muốn mua cho mình một cái vòng bình an. Kết quả là chưa mua được lại còn suýt thì nghẹt thở chết hai. Vì đại sư đó bói chuẩn thật, nói năm nay tôi sẽ gặp một kiếp nạn. Có ạ, chú vào trong xem thử đi. Tiệm của cháu vẫn đang sửa sang hiện tại, chỉ có một ít đồ được bày ra. Nếu không ưng ý đợi 10 bữa nửa tháng nữa hãy quay lại. Lúc đó sẽ có rất nhiều phỉ thúy và ngọc thạch cao cấp được bày bán. Mời chú. Lấy cái này đi. Thông thường ngọc mới mua cần phải rửa qua bằng nước sạch rồi mới đeo. Có ý nghĩa là rũ bỏ bụi trần để ngọc nhận chủ nhân mới. Còn có cả cách nói này sao? Tôi cảm thấy quả thực có chút khác biệt, hình như có thứ gì đó đang bảo vệ tôi. Ông chủ Tiêu, không cần thối lại đâu. Số tiền thừa, coi như tôi mời cậu đi ăn cơm, cậu đã cứu mạng tôi mà. Cái vòng bình an này là thứ rẻ nhất trong số những tiệm mà tôi đã ghé qua hôm nay. Ông chủ Lục, đợi một chút. Anh Lục, thế này ngại quá. Tình cảm ra tình cảm, làm ăn ra làm ăn. Tôi nhất định phải thối lại tiền cho anh. Ôi anh Lục. Chạy chậm thôi. Kiểu ngã đấy. Vì cơ quan tôi có hoạt động bên ngoài, tôi không thể tách đoàn quá lâu. Sau này có thời gian tôi sẽ ghé lại, đích thân mời anh đi ăn. Xem vòng bạn bè trên điện thoại anh ta trước đó. Chắc là một nhân vật quan trọng. Thảo nào lại dùng tiền mặt. Anh Vân, em nghe ngóng được tin tức về Mã Tứ ở tỉnh Quảng rồi. Hắn chỉ là một con ma bạc chuyên mở sòng đá quý ngầm thôi. Tuần tới, ở Thủy Lệ, có hội chợ triển lãm phỉ thúy ngọc bích. Hắn cũng có sòng đá quý ở đó. Ồ, đồng chí binh vương La Đại Chiêu đã tra được thông tin mục tiêu rồi thì bắt tay vào làm thôi. Là đánh gãy tay chân hay là diệt cả nhà hắn. Em làm gì có bản lĩnh đó chứ? Chẳng phải em đang nhờ anh nghĩ cách báo thù sao? Được thôi, bản Long Vương lập tức triệu tập 10 vạn bộ hạ. Đêm nay xuất quân đến Thụy Lệ, đánh gãy tay chân tên Mã Tứ đó. Diệt sạch cả nhà hắn. Phương án xử lý này cậu thấy hài lòng chưa? Em không quan tâm, dù sao em cũng đã gửi thông tin liên quan của hắn qua WeChat cho anh rồi. Anh tìm sát thủ cũng được, tìm bộ hạ cũ cũng được, tùy anh cả. Được đấy tên béo này. Bạn bè ở tỉnh Quảng cũng ra phết nhỉ. Mã Tứ, tên thật là Mã Đông Hoa. Con bạc chuyên nghiệp, trước đây làm chân chạy vặt ở Ngạo Thị, vì đắc tội với người không nên đắc tội, nên bị đánh gãy một chân. Trốn về tỉnh Quảng. Sau đó dấn thân vào giới đá quý, thủ đoạn xảo quyệt tàn nhẫn, lừa không ít. Cừu béo mới vào nghề vì càng chơi càng lớn, từng hoạt động tại các sàn đấu giá ở Miến Điện, do kỹ năng kém cỏi nên thua đến khuynh gia bại sản, bị người ta đánh gãy cái chân còn lại. Mã Tứ, Mã Đông Hoa, phải không? Vậy thì hẹn gặp ở Thụy Lệ nhé. Quả nhiên vụ cướp mảnh vỡ ngọc nhãn không đơn giản như vậy. Đen ăn đen sao? Thật không ngờ, cái hội tiểu thương chuyên bày sạp vỉa hè này mà trong nhóm WeChat lại ngọa hổ tàng long thế này. Đúng là bí mật động trời mà. Ông chủ Tàng bảo, các đen ăn đen đụng phải băng nhóm trộm mộ rồi. Người ta đã hạ lệnh truy sát giang hồ muốn. Tàng bảo, các phải nợ máu trả bằng máu. Các ông có biết đại ca của băng trộm mộ này là ai không? Chính là người mà thiên hạ gọi là Vương Bán Tiên. Đây đúng là một nhân vật tầm cỡ đấy. Kết quả là tìm đến ông chủ Tàng bảo, các thì cũng bị giết luôn. Cái tên Đại Kim Nha bị giết đó chính là đàn em của Vương Bán Tiên. Tin tức bí mật như vậy mà bọn họ cũng dò la ra được. Quả nhiên vụ cướp mảnh vỡ ngọc nhãn không hề đơn giản chút nào. Mảnh vỡ ngọc nhãn người khác cũng phát hiện ra công dụng thần bí của nó rồi. Chuyện cũng đã qua mấy ngày rồi mà anh Vân lại cứ tránh mặt em. Định chạy làng sao? Con gái như em còn bỏ qua được vậy mà anh là đàn ông con trai lại cố tình tránh mặt em. Là có ý gì đây? À, anh Vân, anh về rồi à? Em vừa mới nấu cơm xong đang định gọi điện cho anh bảo anh về ăn cơm đây. Hứa Tình sao cứ nghĩ mãi về chuyện đó thế nhỉ? Tay nghề khá đấy chứ. Anh cũng đang đói đây. Ngon thật đấy. Không ngờ em còn có tài lẻ này nữa. Không ngờ tới đúng không? Đúng rồi. Dạo này anh Vân bận gì thế cứ đi sớm về muộn suốt? Anh mở một tiệm ngọc với bạn nhiều việc lặt vặt quá.
Đợi sửa sang xong rồi nhập đầy hàng thì sẽ đỡ bận hơn. Mở tiệm ngọc sao? Anh Vân làm ăn lớn thế cơ à? Chẳng phải anh vẫn luôn ở miếu, Thanh Hoàng bày sạp vỉa hè sao? Làm ăn nhỏ thôi, không đáng nhắc tới. Khi nào khai trương nhất định phải báo cho em nhé. Em muốn góp chút sức mọn để ủng hộ anh. Nhất định rồi. Sao thế Tiểu Tình? Em không sao chứ? Em đi tắm bị ngã rồi. Đau quá, em không đứng dậy nổi. Anh vào đỡ em một chút đi. Đau quá. Anh Vân, mau lấy áo choàng tắm khoác lên cho em đi. À đúng rồi, anh đi lấy ngay đây. Khung cảnh này là vẻ đẹp mà ngay cả khi dùng mắt nhìn thấu cũng không thể nào thưởng thức hết được. Anh Vân, anh bế em lên được không? Em không cử động được nữa rồi. Từ bao giờ mà sức mình lại lớn thế này nhỉ? Bế một người phụ nữ mà thấy nhẹ tênh, chẳng lẽ là do đã hấp thụ năng lượng của Ngọc? Anh có dầu hồng hoa để anh bôi cho em nhé. Vâng, cảm ơn anh. Anh định làm gì thế? Sao lại thành ra thế này rồi? Mình bị làm sao thế này? Sao cứ vừa thấy Tiêu Hành Vân là lại muốn lại gần, anh ấy còn chủ động sán, lại gần nữa trở nên điên cuồng như vậy, chủ động như thế, tại sao chứ? Chẳng lẽ mình thích anh ấy rồi? Mình nên nổi giận chứ nhỉ? Hay là nên nói gì đó đi? Cái tên ngốc này đang làm gì vậy Haji? Nhưng mà đêm qua mình vẫn tỉnh táo mà mọi chuyện xảy ra đều nhớ rất rõ. Đã là mình tự ôm lấy anh ấy, thì còn mặt mũi nào mà mắng người ta nữa? Chồng ơi, anh có mệt không? Để em dậy làm bữa sáng cho anh nhé. Đậu xanh, chẳng thấy mắng mỏ gì luôn. Cũng đúng, cái danh xưng này đêm qua gọi nhiều quá rồi, chỉ sau một đêm mà đã gọi thuận miệng thế rồi. Không cần đâu, em đang bị thương mà đi lại không tiện để anh đi làm bữa sáng cho. Tiểu Khúc. Tại sao lại như vậy nhỉ? Thật là xấu hổ quá đi. Vợ ơi, bữa sáng xong rồi này, chúng mình ăn cơm thôi. Độc thân 1 năm trời, tự dưng lại thoát ế một cách mơ hồ thế này. Tuy anh không hiểu tại sao lại như vậy nhưng đây là lựa chọn của chính mình. Anh Vân đúng là càng nhìn càng thấy thích. Cơ thể anh ấy thật cường tráng, đêm ngày hôm qua đôi mắt anh ấy cũng thật quyến rũ. Nếu không phải vì trong nhà đang có một đống nợ nần phiền phức thì chắc bây giờ mình còn hạnh phúc hơn nữa. Đúng rồi vợ à, hôm nay có lẽ anh sẽ đi Thụy Lệ nhập hàng. Em có vấn đề gì cứ gọi điện cho anh bất cứ lúc nào nhé. Anh hứa với em đợi anh bận xong đợt này sẽ cùng em về nhà xem chuyện nợ nần của bố mẹ em có giúp được gì không. Vâng, em không sao đâu. Đàn ông thì sự nghiệp là quan trọng nhất mà. Buổi tối, lúc nào rảnh nhớ gọi điện cho em nhé, hoặc là nhắn tin cũng được. Tiêu Hành Vân đang nghĩ gì vậy? Ở nhà tất nhiên là tốt, nhưng việc chính vẫn quan trọng hơn. Lần này tôi định hành động một mình, không chỉ là đi nhập hàng, mà còn phải đánh cược đá quý nữa. Mã Đông Hoa chuẩn bị sẵn sàng chưa? Anh đây đến rồi đây. Đã nhiều ngày liên tục tôi không ngủ ngon. Cứ hễ ngủ là lại mơ thấy những giấc mơ kỳ lạ. Chắc là do những mảnh vỡ mắt ngọc đó.
Về mắt ngọc của Tam Nhãn Tà Phật, đã xảy ra quá nhiều vụ án tâm linh rồi. Hy vọng thầy cơ có thể giám định xem đó là thứ gì. Cô Hồ, xin lỗi nhé. Vì có việc đột xuất nên tôi đã đến muộn 10 phút. Giáo sư Cơ khách sáo quá. Là tôi đã mạo muội làm phiền. Đây chính là thứ mà giới đồ cổ đang xôn xao gần đây, Tam Nhãn Tà Phật mảnh vỡ mắt ngọc. Đúng vậy, về tình hình chung tôi đã nói với ông qua điện thoại rồi. Kể từ khi có được những mảnh vỡ mắt ngọc này, bất kể ngủ lúc nào, tôi cũng đều nằm mơ, cho dù có ở cách xa những mảnh ngọc này đi chăng nữa. Giấc mơ như thế nào? Những giấc mơ khác nhau? Hay là một giấc mơ lặp đi lặp lại? Đại khái là thế này. Có một người đàn ông ba mắt diện mạo tuấn tú. Tôi không nhớ rõ lắm nhiều chuyện. Thậm chí ngay cả diện mạo của hắn tôi cũng không nhớ rõ. Chỉ cảm thấy đôi mắt của hắn vô cùng cuốn hút, cực kỳ đẹp, khiến tôi không kìm lòng được mà chìm đắm vào đó. Tình tiết trong mơ cũng khác nhau, nhưng bất kỳ phân đoạn nào cũng đều liên quan đến người đàn ông ba mắt này. Trong mơ, hắn dường như là một vị thần vạn năng, làm được mọi thứ mọi phụ nữ đều phủ phục dưới chân hắn. Tôi nghiên cứu ngọc bích cả đời rồi, trong đó có rất nhiều sự kiện tâm linh liên quan đến ngọc cổ. Có nhiều đồng nghiệp thích dùng kiến thức khoa học để giải thích, nói rằng ngọc cổ bị nhiễm một loại từ trường tinh thần nào đó. Khi gặp phải nhà sưu tầm có tinh thần nhạy cảm, sẽ thông qua hình thức giấc mơ mà liên tục mơ thấy một tình tiết đã được lưu trữ phân đoạn đó. Nhưng tôi không tin vào khoa học, bởi vì có quá nhiều trường hợp mà khoa học không thể giải thích nổi. Có rất nhiều nhà sưu tầm ngọc cổ cũng có trải nghiệm tương tự như cô. Họ mơ thấy những giấc mơ khác nhau. Có những giấc mơ rất tuyệt vời, nhưng cũng có những giấc mơ là ác mộng, thậm chí khiến người sưu tầm hoảng sợ bất an, thậm chí là tự sát. Ý của giáo sư Cơ là tôi đã vướng phải thứ gì đó không sạch sẽ sao? Tôi đâu có nói như vậy. Giáo sư Cơ có phát hiện gì không? Cô Hồ cũng là một chuyên gia có tiếng trong giới, chắc hẳn cô cũng nhận ra những mảnh vỡ này không phải là ngọc hòa điền đúng không? Đúng vậy, rõ ràng mọi thứ đều giống như ngọc quý thượng hạng, nhưng lại không có cấu trúc của ngọc hòa điền. Hơn nữa tôi đã nhờ người dùng carbon 14 để giám định, nhưng niên đại của nó đã vượt quá 100 năm. Nói cách khác, carbon 14 cũng không thể đo được niên đại thực sự của nó. Đúng là như vậy. Dùng carbon 14 để đo niên đại, phạm vi đo chính xác là khoảng 45 năm. Vượt quá phạm vi này thì chỉ được coi là suy đoán thôi. Cô nhìn những hoa văn trên này xem, chúng không phải được điêu khắc lên đâu. Bất kỳ thợ chạm khắc nào cũng không thể khắc ra được những đường vân tự nhiên hoàn hảo như thế này. Hãy nhìn vào bên trong của nó nữa. Những hoa văn này trong ngoài đồng nhất, rất tự nhiên và hài hòa, giống như là mọc ra từ bên trong vậy, y hệt như vân tự nhiên. Giáo sư Cơ, ý của ông là thứ này rất có khả năng là một khối hóa thạch đã ngọc hóa. Có nghĩa là rất có khả năng đây là một con mắt thật.